Trương Dịch suy nghĩ một chút, trả lời, công việc chính hiện tại của tôi là khám phá quá trình nguồn gốc sự sống của con người và áp lực vật lý lên vùng chứa nhiều chất béo. Lý Kiếm nghe xong, chưa từng nghe nói đến công việc này. Nhưng thành phố Thiên Hải rất lớn, các công ty và công việc mới ra đời hàng ngày. Hắn ta gật đầu, ồ, hóa ra là về công nghệ sinh học à, thật sự rất có tiền đồ. Trương Dịch cười nói, không chỉ có tiền đồ mà còn rất thoải mái. Mắt Lý Kiếm sáng lên, ôi, cái này tốt, có thể có một công việc mà mình yêu thích, đây là điều mà biết bao nhiêu người mong muốn, cậu phải nắm bắt cho tốt. Đó là, tôi ngày nào cũng nắm bắt cả. Trương Dịch nghĩ đến chuyện vừa nhìn thấy, vừa nhìn biểu cảm của Lý Kiếm, vừa nhẹ giọng hỏi, anh Kiếm, giờ anh cũng không tệ nhỉ. Đã có thể với tư cách là ông chủ tham gia hội chợ lớn như thế này rồi. Nói đến đây, sắc mặt Lý Kiếm đột nhiên trở nên ảm đạm. Hắn ta xoa xoa chiếc ly rượu trong tay, uống một hơi thật lớn, rồi thở dài. Tốt gì chứ, giờ tôi chỉ còn thiếu đi nhảy lầu thôi. Trương Dịch thấy vậy, quả nhiên giống như hắn nghĩ, Lý Kiếm hiện tại không được như ý muốn. Hắn xòe tay, anh có thể nói cho tôi biết tình hình hiện tại của anh không? Biết đâu tôi có thể giúp được anh. Cậu, Lý Kiếm liếc nhìn Trương Dịch, cười khẩy. Thôi đi, công việc kinh doanh của tôi không liên quan đến ngành nghề của cậu. Hơn nữa, cần rất nhiều vốn, không phải một nhân viên nhỏ như cậu có thể giúp được đâu. Cũng chưa chắc, Trương Dịch cười nói. Lý Kiếm chỉ nghĩ Trương Dịch đang nói đùa, tâm trạng vốn đã rất buồn bực, gặp được một cấp dưới mà mình từng rất coi trọng, không nhịn được muốn trò chuyện với hắn. Vì vậy, hắn ta đã kể cho Trương Dịch nghe về tình hình của mình sau khi rời khỏi công ty đó và tự mình khởi nghiệp. Hóa ra, Lý Kiếm đã nghỉ việc để kinh doanh, buôn bán sữa bột. Hắn ta tự cho rằng mình đã lăn lộn trong thương trường nhiều năm như vậy, mặc dù đều là làm thuê cho người khác nhưng bản thân đã nắm rõ được các ngóc ngách trong đó. Vì vậy, không cam tâm chịu thua, hắn ta đã lấy hết tiền tiết kiệm của mình để kinh doanh. Cùng với sự nâng cao mức thu nhập của người dân, nhu cầu về sữa bột chất lượng cao cũng ngày càng tăng. Mọi lứa tuổi đều có nhu cầu về sữa bột. Làm sữa bột thông thường thì có gì mà kiếm lời. Chỉ là cho trẻ con thôi, phần lớn đều bị mấy công ty lớn lấy mất rồi. Vì vậy, sau đó tôi quyết định đi theo con đường khác, làm sữa lạc đà mà ít người làm. Lý Kiếm vừa uống rượu, vẻ mặt dần trở nên đắng chát. Sữa lạc đà. Trương Dịch nghe thấy cái tên này thì không nhịn được cười, là bột xay từ móng lạc đà hay là bột xay từ bướu lạc đà? Đừng nói với tôi là sữa lạc đà nhé, thứ đó có thể vắt sữa được như bò sữa không? Lý Kiếm thở dài, đúng vậy mà. Trương Dịch lắc đầu, mặc dù tôi đã lăn lộn ở thành phố Thiên Hải nhiều năm như vậy nhưng đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy có thứ này. Lý Kiếm rất phấn khích nói, thực ra giá trị dinh dưỡng của sữa lạc đà cao hơn sữa bò rất nhiều lần. Chỉ là giá cả quá đắt nên ít người mua. Nhưng nếu có thể biến nó thành thực phẩm dinh dưỡng cao cấp thì chắc chắn sẽ có tiền đồ. Trương Dịch nghe xong đoạn này, không nói gì. Kinh doanh là chuyện như vậy, mãi mãi giống như đôi tất của người thành công. Đôi tất của người thành công kể về một câu chuyện ngụ ngôn nhỏ. Có lần trong một cuộc thi điền kinh, một vận động viên lại đi hai chiếc tất khác màu. Vì vậy, mọi người đều chế giễu sự cầu thả của hắn ta. Nhưng đến cuối cùng, vận động viên này lại giành được giải nhất. Vì vậy, lúc này, đôi tất hai màu của hắn ta lại trở thành một biểu tượng đặc biệt. Như thể chỉ có những người như vậy mới xứng đáng giành giải nhất. Kinh doanh cũng vậy, thành công rồi thì bạn đúng, thất bại thì bạn sai. Khuôn mặt Lý Kiếm đắng chát, mấy năm nay, tôi đã đổ hết tiền vào việc làm sữa lạc đà này. Nhưng đến tận bây giờ vẫn đang lỗ, nếu không mở được đường tiêu thụ thì công ty của tôi sẽ xong đời. Hắn ta có vẻ mặt đau khổ. Trương Dịch nhìn người anh cả cũ của mình, trước đây trong công ty với tư cách là giám đốc, hắn ta oai phong biết bao, ai mà không nể mặt hắn ta. Nhưng bây giờ, đáng lẽ hắn ta phải là người thành đạt nhưng vì khởi nghiệp thất bại mà trở nên tiều tụy. Thậm chí trên đầu hắn ta, Trương Dịch còn có thể nhìn thấy nhiều sợi tóc bạc. Trương Dịch có chút kỳ lạ. Anh Kiếm, tiền đối với gia đình anh không phải là vấn đề chứ? Tôi nhớ chị dâu cũng tự mở một thẩm mỹ viện, mỗi năm có thể kiếm được vài triệu. Những năm này chắc đã tiết kiệm được không ít. Nghe Trương Dịch nhắc đến chuyện này, biểu cảm của Lý Kiếm trở nên rất phức tạp. Hắn ta quay đầu nhìn xung quanh, bất lực thở dài. Cậu không biết đâu, sau khi tôi và chị dâu kết hôn, tiền kiếm được từ công việc đều được chia riêng. Tiền tôi kiếm được để phụ giúp gia đình, cho con đi học. Nhưng tiền cô ấy kiếm được đều tự cô ấy cất đi. Nói một câu không sợ cậu cười, lúc đầu cô ấy đã nói với tôi rồi. Vạn nhất sau này hai người ly hôn thì tiền của cô ấy là của cô ấy. Trương Dịch có chút sửng sốt nhưng nghĩ kỹ lại thì chỉ có thể cười bất lực. Thành phố Thiên Hải này chính là như vậy, nếu cả hai bên kết hôn đều có sự nghiệp riêng thì hôn nhân càng giống như chung sống với nhau. Đặc biệt là phụ nữ, trong trường hợp này rất vô tình.
Một khi đàn ông không còn giá trị kinh tế, họ sẽ không chút do dự mà bỏ rơi. Còn bản thân họ thì mang theo một số tiền lớn thoải mái tìm người tiếp theo. Vậy bây giờ hai người đã cãi nhau ly hôn rồi, đã ly thân nửa năm rồi. Lý Kiếm thở dài, sau đó cầm lấy cốc, uống cạn sạch rượu. Nhưng tôi nhớ hai người còn có một cô con gái mà. Đã sắp lên cấp 2 rồi, con bé thì sao? Vì con, tôi không muốn ly hôn, cho dù không còn tình yêu nhưng ít nhất vẫn còn tình thân chứ. Nhưng cô ấy không muốn, nói muốn ra nước ngoài, bị tôi làm lỡ mất nửa đời trước, nửa đời sau không muốn lãng phí nữa. Lý Kiếm vừa nói vừa cười lạnh. Ha ha ha, Trương Dịch à, cậu nghe anh nói một câu. Tình yêu gì cũng là đồ bỏ đi, khi cậu có tiền, cả thế giới phụ nữ đều yêu cậu. Nhưng khi cậu không còn tiền, trong mắt phụ nữ cậu chỉ là một đống rác lớn, chỉ muốn vứt bỏ cậu ngay lập tức. Trương Dịch rất đồng tình, cũng ly với Lý Kiếm. Ồ, tôi hiểu rõ lý lẽ này lắm, anh Kiếm. Nhưng may mắn thay, tôi là người có tiền, vì vậy, phụ nữ sẽ yêu tôi, vì tôi có tiền. Trương Dịch thầm mừng như vậy. Ủa, sao cậu cứ ở đây uống rượu với tôi, không đi gặp gỡ với lãnh đạo của cậu? Khuôn mặt Lý Kiếm hơi ửng hồng, tò mò hỏi Trương Dịch. Trương Dịch cười bí ẩn. Không cần lo lắng về vấn đề này, nhưng anh Kiếm, trước đây anh đã chăm sóc tôi rất nhiều. Bây giờ tôi cũng muốn đền đáp anh một lần. Để tôi đầu tư vào công ty của anh nhé. Ánh mắt Lý Kiếm sừng sốt nhưng nhanh chóng cười xua tay. Cậu đừng đùa, tôi còn không biết tình hình gia đình cậu sao, cậu không phải là thiếu gia nhà giàu. Dự án này của tôi, ít nhất phải đầu tư 20-30 triệu mới có thể vận hành được. Này, sữa lạc đà là hàng cao cấp, đắt hơn sữa bò gấp mấy chục lần, không phải là trò đùa đâu. Trương Dịch, tôi cảm kích tấm lòng của cậu. Có lẽ những năm này cậu làm ăn khá, tiết kiệm được vài chục vài trăm ngàn nhưng đối với tôi mà nói, chỉ là muối bỏ bể thôi. Lý Kiếm chỉ coi Trương Dịch là một kẻ nhiệt tình, hoàn toàn không nghĩ đến việc hắn có bao nhiêu tiền. Nhưng hắn ta vẫn cảm thấy rất cảm động, ít nhất thì vào lúc này, vẫn có người sẵn sàng giúp hắn ta. Ngược lại với gia đình hắn ta, vợ hắn ta, Trương Dịch cười. Không còn cách nào khác, xem ra đã đến lúc phải cho người anh cả năm xưa biết mình giàu có đến mức nào rồi. Ngay khi hắn chuẩn bị tiết lộ thân phận của mình thì đột nhiên có mấy người đàn ông trung niên đi tới từ bên cạnh. Ồ, đây không phải là Lý Kiếm sao? Hôm nay không gặp, sao anh lại thảm hại thế này? Những lời Trương Dịch định nói bị cắt ngang, hắn quay đầu nhìn lại. Sau khi Lý Kiếm nhìn thấy những người đó, sắc mặt hắn ta có chút né tránh. Là Tổng Giám đốc Trần và Tổng Giám đốc Lưu à, lâu rồi không gặp. Vài ông chủ trung niên đi tới, đứng đầu là hai người. Một người cao gầy, hói đầu, tên là Trần Văn Đạo, một người thấp béo, tóc bết, tên là Lưu Luân Kỳ. Hai người đều là doanh nhân ở thành phố Thiên Hải, mỗi người điều hành một công ty không lớn không nhỏ. Bên cạnh họ còn có hai người đi theo để hóng chuyện. Tuy nhiên, khi nhìn biểu cảm của Lý Kiếm, họ đầy vẻ chế giễu, như thể đang nhìn một chú hề buồn cười. Rõ ràng, những người này đều quen biết Lý Kiếm. Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ cùng mấy người khác cầm ly rượu, vẻ mặt chế giễu đi tới. Sắc mặt Lý Kiếm có chút khó coi, thậm chí còn có chút ngượng ngùng trước mặt Trương Dịch. Trương Dịch cũng không phải là người mới vào nghề, thấy cảnh này, lập tức nhận ra giữa hai bên có vấn đề nợ nần. Quả nhiên, Trần Văn Đạo vừa mở miệng đã nói, không ngờ Lý Tổng cũng có thể tham gia hội nghị thương mại lần này. Thật khiến người ta bất ngờ, tôi còn tưởng rằng công ty của anh đã không còn nữa chứ. Lưu Luân Kỳ cũng nhướng một bên lông mày, xoa bụng nói, xem ra Lý Tổng vẫn rất có thực lực. Vậy thì khoản nợ 180 triệu của công ty chúng tôi anh có cách giải quyết chưa? Trần Văn Đạo cười nói thêm, còn cả khoản 100 triệu của công ty chúng tôi nữa. Lý Kiếm vội vàng đứng dậy, nở nụ cười lấy lòng với hai người, hai vị, dạo này công ty chúng tôi đúng là hơi khó khăn về tài chính. Tôi đã dùng hết tiền để mua hàng rồi, còn khoản nợ của công ty các anh, xin hoãn lại một thời gian nữa nhé. Hắn ta rất ngượng ngùng, trước mặt cấp dưới cũ của mình bị đòi nợ, làm sao không mất mặt cho được. Lưu Luân Kỳ tỏ vẻ ngạc nhiên, không đúng chứ. Anh còn được mời tham gia hội nghị thương mại của quan chức cấp cao trong thành phố, mà còn dám nói mình không có tiền sao. Trần Văn Đạo cũng nói, đúng vậy, lão Lý, anh không nên như vậy, rõ ràng vẫn có tiền, đừng giấu giếm nữa. Lý Kiếm vội đến mức mặt đỏ bừng. Thực ra, tôi mua suất tham dự bằng tiền. Hắn ta vô cùng bất lực. Doanh nghiệp của hắn ta hiện đã đứng trên bờ vực phá sản, hắn ta mới phải đánh cược một lần, muốn đến nơi này tìm một số ông lớn có năng lực và tầm nhìn để đầu tư. Ai ngờ không gặp được nhà đầu tư, ngược lại đụng phải hai chủ nợ. Chuyện này các anh cho tôi vài ngày nhé. Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ nhìn nhau, đều có chút không vui. Đừng nói mấy lời vô ích đó nữa, Lý Kiếm,
chúng ta quen biết nhau nhiều năm rồi. Anh cứ lần nữa trì hoãn như vậy, chúng tôi không chịu được nữa rồi. Hôm nay anh phải trả tiền, hoặc là lập tức cút khỏi đây. Hai người không chút khách sáo với Lý Kiếm, lớn tiếng quát mắng, như thể ông chủ đang quát mắng nhân viên của mình vậy. Một nhóm ông chủ hóng chuyện bên cạnh cười hề hề, lạnh lùng nhìn Lý Kiếm bị mắng như một đứa con trai. Chuyện không liên quan đến mình thì mặc kệ, ai mà không muốn xem kịch miễn phí chứ. Sau khi bị mắng, Lý Kiếm cũng không dám cãi lại, còn phải ngoan ngoãn cúi đầu nhận lỗi. Tổng giám đốc Trần, tổng giám đốc Lưu, là lỗi của tôi. Hôm nay coi như nể mặt thư ký Ngụy, chúng ta sau này hãy nói chuyện trả nợ nhé. Lý Kiếm cười nói. Còn Trương Dịch nhìn thấy cảnh này, trên mặt đã lộ rõ vẻ tức giận lạnh lùng. Hắn biết Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ đều là những kẻ làm giàu từ việc kinh doanh nhỏ. Trước đây, hai người này từng hợp tác với công ty mà hắn và Lý Kiếm từng làm việc, lúc đầu là nhờ Lý Kiếm giúp đỡ họ vận hành, mới khiến họ trở nên giàu có. Xem ra sau khi Lý Kiếm tự lập nghiệp, hai người này cũng đến kiếm trác, vì vậy cũng đầu tư tiền vào. Bây giờ phát hiện thua lỗ, lại gấp gáp đòi Lý Kiếm trả nợ. Thành phố Thiên Hải là trung tâm tài chính của Trung Quốc, trong đó có đủ loại thương nhân. Có thương nhân nho nhã, cũng có những kẻ giàu sổi như thế này. Đối với họ, căn bản không có phẩm chất gì, chỉ có tiểu nhân đắc chí, thích chiếm tiện nghi và thích dẫm đạp người khác. Nhìn thấy hai người cố tình làm nhục Lý Kiếm, mà Lý Kiếm lại không dám phản bác, trong lòng Trương Dịch thở dài. Dù sao thì đây cũng là người anh năm xưa đã chăm sóc, nâng đỡ mình, sao có thể nhìn anh ấy bị người khác làm nhục được. Hắn đặt ly rượu trong tay xuống, trực tiếp đi đến trước mặt hai người, lạnh lùng nhìn Lưu Luân Kỳ và Trần Văn Đạo. Lưu Luân Kỳ và Trần Văn Đạo đúng không? Tiền kiếm nợ của các anh, tôi trả thay anh ấy. Giọng nói của hắn bình thản nhưng lại mang theo một tia lạnh lẽo. Mặc dù trên mặt không có biểu cảm gì nhưng ngữ khí lại thể hiện sự tức giận trong lòng hắn. Nếu là người hiểu hắn thì chắc chắn sẽ biết, lúc này Trương Dịch đã tức giận rồi. Sự xuất hiện của Trương Dịch khiến mấy người xung quanh có chút kinh ngạc. Lý Kiếm ngẩng đầu nhìn Trương Dịch, vội vàng nói, Trương Dịch, cậu, chuyện này không liên quan đến cậu. Tôi nợ họ 280 triệu, cậu lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Trương Dịch vẻ mặt thoải mái nói với Lý Kiếm, nhưng mà, anh Kiếm, tôi thực sự có nhiều tiền như vậy. Và bây giờ tôi rất giàu, anh không cần lo lắng về vấn đề này. Nói xong, hắn còn xòe tay ra, biết sớm là anh đang lo lắng về vấn đề tiền bạc thì tốt rồi. Tìm tôi không phải là được rồi sao, tôi có rất nhiều tiền. Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ cũng vẻ mặt nghi hoặc. Họ nhìn Trương Dịch, anh chàng đẹp trai như ngôi sao phim thần tượng này, họ không quen. Anh là ai? Là ngôi sao do thư ký Ngụy mời đến sao? Anh muốn trả nợ thay Lý Kiếm sao? Nhưng đó là 280 triệu đấy, anh có trả nổi không? Lý Kiếm cũng có chút nghi ngờ lời nói của Trương Dịch, huống hồ, cho dù Trương Dịch có tiền thì có lẽ đó cũng là toàn bộ tiền tích góp của hắn ta. Lý Kiếm tuy làm ăn không tốt nhưng đối với tương lai của doanh nghiệp mà ngay cả mình cũng không nắm chắc, hắn ta không muốn để anh em vất vả kiếm tiền rồi đổ sông đổ biển. Trương Dịch, tấm lòng của cậu tôi xin nhận, thấy mấy năm nay cậu làm ăn tốt như vậy, anh Kiếm thực sự vui mừng vì cậu. Lý Kiếm cố nặn ra một nụ cười nhìn Trương Dịch, sau đó kiên quyết lắc đầu. Nhưng tiền này, anh Kiếm không thể nhận, vấn đề của tôi sẽ tự giải quyết. Cậu giữ tiền lại đi, cậu còn trẻ, số tiền này đối với cậu rất quan trọng. Lưu Luân Kỳ và Trần Văn Đạo nhìn nhau, thấy dáng vẻ của Lý Kiếm thì đều khinh thường. Ha ha, Lý Kiếm, anh còn tư cách chỉ đạo người khác sao? Anh lo cho tốt bản thân mình trước đi. Đúng vậy, người ta đưa tiền đến tận nơi mà anh không nhận, bây giờ anh có bản lĩnh thì trả tiền cho tôi đi. Trương Dịch lạnh lùng liếc nhìn họ, cười lạnh, nheo mắt lại. Tổng giám đốc Trần Văn Đạo, ông chủ của Dị Tinh Khoa Kỹ, tổng giám đốc Lưu Luân Kỳ, ông chủ của Hoa Đỉnh Tử Nghiệp. Không biết các anh có từng nghe qua câu này chưa, gọi là làm người nên chừa đường lui, sau này còn gặp lại. Nếu làm việc gì cũng quá tuyệt tình, sau này bản thân sẽ không có kết cục tốt đâu. Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ thấy Trương Dịch là một tên mặt trắng đến dạy dỗ, liền cười ồ lên. Tên này thật buồn cười, một thằng nhóc con chưa mọc đủ lông, không biết chui vào đây bằng cách nào, còn dám dạy chúng tôi làm ăn. Này này, anh mau lấy tiền ra cho chúng tôi xem nào. Nếu anh trả nợ thay Lý Kiếm, chúng tôi sẽ thừa nhận anh là người có tình có nghĩa. Nhưng mà, đầu óc anh chắc không bình thường rồi, ha ha ha. Lấy tiền mình vất vả kiếm được đi đổ sông đổ biển. Một đám người đều cười, ngoài Lưu Luân Kỳ và Trần Văn Đạo ra, mấy ông chủ nhỏ bên cạnh cũng cười rất vui vẻ. Trương Dịch cũng cười rất vui vẻ, chỉ có điều nụ cười này có chút chế giễu khi nhìn thấy màn trình diễn của kẻ thiểu năng. Lý Kiếm kéo vai Trương Dịch, dùng sức lắc đầu. Trương Dịch, cậu đi đi, đừng dấn thân vào vũng nước đục này. Trương Dịch vỗ tay Lý Kiếm,
Nhìn vào mắt hắn ta cười nói, anh Kiếm, anh hẳn là hiểu rõ tôi. Tôi đã bao giờ làm chuyện không nắm chắc chưa? Ánh mắt hai người nhìn nhau, Lý Kiếm lập tức phát hiện, ánh mắt Trương Dịch vô cùng sáng ngời. Quyết định hắn đưa ra không phải vì bốc đồng mà đưa ra, ngược lại là vì vô cùng tự tin mới đưa ra quyết định. Lý Kiếm đã dẫn dắt Trương Dịch 2 năm, rất hiểu chàng trai trẻ từ nông thôn này. Hắn rất thông minh và cũng rất thận trọng, tuyệt đối sẽ không làm chuyện không nắm chắc. Cho nên hôm nay hắn nói muốn giúp mình trả nợ cũng là nghiêm túc. Được rồi, hai người đừng diễn ở đây nữa. Đây không phải là 8 giờ tối của đài truyền hình Trung ương, muốn trả tiền thì nhanh lên. Đúng vậy, tôi muốn xem, tên vô dụng Lý Kiếm này còn có bạn bè không? Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ chế nhạo không chút nương tình. Trong mắt Trương Dịch, ánh mắt càng ngày càng lạnh. Ngay lúc này, đột nhiên từ xa xa truyền đến một giọng nói trầm ấm. Tổng giám đốc Trần, tổng giám đốc Lưu, làm người không thể quá hung hăng như vậy chứ. Lý Kiếm trước kia cũng là một nhân vật, chỉ là đi sai đường mà thôi, ai mà chẳng có lúc anh hùng hết thời. Mọi người theo tiếng nhìn lại, liền thấy một người đàn ông trung niên cao lớn mặc vest trắng mỉm cười đi tới. Bên cạnh ông ta, còn có một quý bà mặc lễ phục màu xanh, búi tóc cao. Thấy hai người này xuất hiện, những người bên cạnh cũng lần lượt nhường đường. Nhưng ánh mắt của Lý Kiếm và Trương Dịch lại có chút khác thường. Ánh mắt Lý Kiếm không nhìn người đàn ông trung niên mặc vest trắng, mà nhìn người phụ nữ mặc lễ phục màu xanh bên cạnh ông ta, vẻ mặt chua xót. Trong mắt Trương Dịch thì tràn đầy vẻ kỳ quái. Chị dâu. Hắn ta lén nhìn Lý Kiếm, liên tưởng đến chuyện hắn ta nói trước đó về việc ly hôn, lập tức có chút hiểu rõ tình hình hiện tại. Bởi vậy mới muốn ly hôn. Xem ra, đã tìm được đối tượng khác rồi. Vợ của Lý Kiếm nghe nói xuất thân từ một gia đình trung lưu ở thành phố Thiên Hải, từ nhỏ đã rất thông minh. Lý Kiếm năm đó năng lực xuất chúng, là một cổ phiếu tiềm năng chất lượng cao, cho nên mới có thể theo đuổi được cô ta. Nhưng bây giờ hắn ta kinh doanh thất bại, không những không thể cung cấp giá trị cho vợ, ngược lại còn có khả năng trở thành gánh nặng của gia đình, tổn hại đến tài sản của cô ta. Cho nên phu nhân Lý dứt khoát lựa chọn cắt đứt quan hệ, muốn phân định rõ ràng ranh giới giữa hai người. Tình cảm hơn 20 năm, nói bỏ là bỏ. Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ thấy người đàn ông trung niên mặc vest trắng, trên mặt lập tức lộ ra vẻ nịnh nọt. Tổng giám đốc Lục, lâu rồi không gặp, dạo này ông khỏe chứ? Nghe nói dạo này công việc kinh doanh của ông càng ngày càng lớn, tôi ở đây chúc ông trước phát tài phát lộc. Người đàn ông trung niên cao lớn mặc vest trắng là một đại phú hào khá nổi tiếng trong giới thương mại thành phố Thiên Hải, Lục Chính Hào. Ông ta gật đầu, ánh mắt liếc nhìn Lý Kiếm thấp hơn mình một cái đầu, tinh thần cũng không tốt, trong ánh mắt thoáng qua vẻ thương hại và khinh thường của người thành công nhìn kẻ thất bại. Lý Kiếm, lâu rồi không gặp, dạo này trông anh có vẻ không được tốt lắm, nếu có gì cần giúp đỡ thì cứ nói với tôi. Chúng ta đều là bạn học cũ, tôi sẽ giúp anh mà. Lục Chính Hào với vẻ độ lượng nói với Lý Kiếm. Lý Kiếm nhìn vợ mình là Âu Ngọc Kiệt, còn Âu Ngọc Kiệt thì đối với hắn ta rất hờ hững. Hai người đã ly thân được một thời gian dài, cô ta suốt ngày đòi ly hôn, căn bản không muốn dây dưa thêm với Lý Kiếm. Huống hồ tình hình hiện tại, Lý Kiếm bị chủ nợ đòi nợ, mất hết mặt mũi. Nếu cô ta qua đó, không chừng còn khiến bản thân cũng mang tiếng xấu. Lý Kiếm cứng cổ, nói với Lục Chính Hào, không cần đâu, công ty của tôi chỉ gặp chút khó khăn thôi. Đợi đến khi tình hình tốt lên thì sẽ trụ được. Trần Văn Đạo nghe vậy, lập tức chế nhạo hỏi, còn trụ được nữa sao? Tình hình công ty anh thế nào anh còn không biết à? Sớm đã không đủ chi phí rồi, hàng sản xuất ra cũng không bán được. Tổng giám đốc Lục nguyện giúp anh là do anh tu luyện 8 đời may mắn, còn ở đây giả vờ thanh cao cái gì? Lục Chính Hào cười đưa tay ra, thế mà lại rất tự nhiên nắm lấy tay Âu Ngọc Kiệt. Cảnh tượng này lọt vào mắt Lý Kiếm, tức đến nỗi toàn thân run rẩy. Các người, này, Lý Kiếm, bây giờ tôi có thể giúp anh nhưng cũng là nể mặt Ngọc Kiệt. Làm người thì nên biết buông tay khi cần buông tay. Bây giờ anh như thế này thì làm sao xứng với cô ấy được? Lục Chính Hào chất vấn. Ngay cả Âu Ngọc Kiệt cũng cau mày, vẻ mặt chán ghét nói, đừng ở đây mất mặt nữa. Không phải chỉ là chuyện tiền thôi sao? Chính Hào tốt bụng giúp anh cứ nhận đi. Nếu không thì suốt ngày bị người ta đòi nợ, anh không thấy mất mặt thì tôi còn thấy mất mặt thay anh. Lý Kiếm tức đến đỏ bừng mặt. Lúc này xung quanh đã tụ tập rất nhiều người, đều nhìn hắn ta như nhìn một tên hề. Tranh luận, chế nhạo, thương hại, đủ loại cảm xúc và lời bàn tán lọt vào tai Lý Kiếm, khiến người đàn ông hơn 50 tuổi này suýt chút nữa đã sụp đổ ngay tại chỗ. Ngay lúc này, một bàn tay rất có lực đặt lên vai hắn ta. Anh Kiếm, tôi vừa nhớ ra, cái sữa lạc đà anh nói, hình như sắp tới tình hình trong nước sẽ tốt lên rồi. Giọng nói của Trương Dịch truyền vào tai Lý Kiếm. Lý Kiếm ngẩng đầu nhìn Trương Dịch, ánh mắt kiên định đó không giống như đang nói đùa chút nào.
Trương Dịch, câu này của cậu có nguồn gốc từ đâu? Ồ, tôi rất thân với Tổng Giám đốc Dương Kỳ của tập đoàn Thịnh Thế. Anh ấy nói với tôi, sắp tới, Cao Bao sẽ đại lực quảng bá sữa lạc đà. Đã là hàng hiếm trong nước thì chứng tỏ thị trường rất rộng lớn. Có muốn cân nhắc làm thương mại điện tử không? Trương Dịch cười nói. Lý Kiếm nghe vậy, trong lòng lập tức trở nên kích động. Tất nhiên là có hứng thú. Chúng tôi đã bắt đầu làm thương mại điện tử từ lâu rồi nhưng sữa lạc đà ở trong nước vẫn là một thứ rất ít người biết đến. Vì vậy, hiệu quả không tốt lắm. Trên trang web chính thức của Taobao, cửa hàng của chúng tôi thậm chí còn không có một từ khóa nào. Yên tâm, sẽ sớm có thôi, và tôi có thể đảm bảo, đó là vị trí giới thiệu trọng điểm trên trang chủ. Trương Dịch cười nói. Những người khác nghe Trương Dịch nói lời thề thốt đàng hoàng, đều dùng ánh mắt kỳ lạ nhìn người thanh niên xa lạ này. Đây là ai vậy? Mở miệng ra là nói lời khoác lác. Không biết, giới thương mại ở Thiên Hải, không có nhân vật nào như vậy. Nhưng nghe hắn ta nói về kế hoạch của Taobao, chẳng lẽ là người của tập đoàn Thịnh Thế? Ha ha ha, đùa gì vậy? Nghe nói năm nay những người đến là Tô Minh Ngọc và tân tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Hắn ta là cái thá gì? Lục Chính Hào nhìn Trương Dịch, cũng cười lắc đầu, đưa tay ra sau lưng. Cậu thanh niên, tuổi không lớn, khẩu khí không nhỏ. Tổng giám đốc của Taobao là Dương Kỳ, đó là nhân vật cấp giáo phụ về thương mại điện tử trong nước. Ngay cả tôi muốn gặp hắn ta một lần cũng khó, anh có thể quen biết hắn ta sao? Ông ta tỏ vẻ không tin. Những người khác cũng ha ha, cười lớn. Nói dối cũng không chọn nơi, ở đây toàn là ông chủ lớn của Thiên Hải, anh lừa ai vậy? Muốn giữ thể diện cũng phải có chừng mực, giả tạo quá. Một đám người nhìn Trương Dịch cười ha hả, trong mắt đầy vẻ chế giễu. Ai mà không biết đến cái tên Dương Kỳ. Từng là giám đốc bán hàng của Amazon châu Á, Thái Bình Dương, đến Thiên Hải chưa đầy nửa năm, đã làm cho Taobao phát triển rầm rộ. Mặc dù phải nói là Trương Dịch đã tạo dựng được nền tảng tốt nhưng một loạt các biện pháp sau này của Dương Kỳ đã giúp vận hành hoàn hảo hơn. Một chàng trai trẻ như hắn lại nói rằng mình quen biết Dương Kỳ, thật là buồn cười. Lục Chính Hào lắc đầu, ông ta đã gặp không ít người giả vờ khoác lác, chỉ có điều dám giả vờ khoác lác trước mặt ông ta, đúng là còn trẻ. Ông ta không phải là đứa trẻ 3 tuổi. Lý Kiếm, đây là cấp dưới của cậu phải không? Quản lý cho tốt, cứ hay nói năng bừa bãi, sau này nói lỡ lời gì truyền ra ngoài thì không tốt cho cậu đâu. Lục Chính Hào chỉ vào Lý Kiếm nói. Trương Dịch nhìn ông ta, cười hỏi, không biết nên xưng hô thế nào. Cậu không biết cả Lục tổng sao? Trần Văn Đạo làm ra vẻ khoa trương. Đây chính là doanh nhân lớn nổi tiếng ở Thiên Hải của chúng ta. Chủ tịch tập đoàn Chính Hào, Lục Chính Hào, cậu biết tập đoàn Thịnh Thế chứ? Công ty của Lục tổng vẫn luôn hợp tác với tập đoàn Thịnh Thế. Bây giờ tập đoàn Thịnh Thế càng làm càng lớn, công ty của Lục tổng cũng theo đó mà phát triển. Bây giờ giá trị thị trường đã hơn 50 tỷ rồi. Lục Chính Hào mỉm cười xua tay, ồ, khiêm tốn thôi. Tôi cũng chỉ theo chân Trương tiên sinh kiếm miếng cơm ăn thôi, đều nhờ phúc của ông ấy. Nhưng mà, những năm gần đây đúng là phát triển không tệ, ha ha. Nói đến hứng khởi, ông ta còn nhìn xung quanh, nghe nói hôm nay Trương tiên sinh cũng sẽ đến. Tôi lát nữa nhất định phải đến chào hỏi ông ấy cho tử tế. Trương Dịch. Lý Kiếm vô thức liếc nhìn Trương Dịch, sau đó tự giễu cười, tên của anh lại giống với tên của ông chủ giàu có nhất nhì đất nước. Hắn ta cũng không nghĩ theo hướng đó. Dù sao người họ Trương thì nhiều lắm, người tên Trương Dịch cũng nhiều vô kể. Không ai liên hệ được chàng trai hơn 20 tuổi trước mắt này với ông trùm thương giới kia. Lục Chính Hào tỏ vẻ thành đạt, rất thích thú với lời nịnh hót của mọi người xung quanh. Đặc biệt là khi nhìn thấy Lý Kiếm trước mặt có vẻ thất thế, mà vợ hắn ta lúc này lại đi theo mình, trong lòng Lục Chính Hào không nói nên lời đắc ý. Lý Kiếm à, có khó khăn gì thì cứ nói với tôi. Dù sao chúng ta cũng là bạn học cũ, tôi có thể giúp được thì nhất định sẽ giúp. Nhưng mà cậu cũng đừng trách tôi nói cậu, điều kiện của cậu bây giờ thật sự không xứng với Ngọc Kiết rồi. Còn cố chấp cái gì nữa, sớm giải quyết xong, mọi người đều thoải mái. Vợ anh tôi nuôi, anh đừng lo. Lục Chính Hào đắc ý nghĩ như vậy, đàn ông, khi chinh phục được phụ nữ sẽ vô cùng tự hào. Đặc biệt là khi chinh phục được vợ của người khác thì sự tự hào này càng lớn. Ông Ngọc Kiết đứng bên cạnh Lục Chính Hào, ánh mắt lạnh lùng nhìn Lý Kiếm, dường như cảm thấy người đàn ông đã ngủ với cô 20 năm này là một kẻ vô dụng, là gánh nặng, muốn thoát khỏi ngay lập tức. Trong lòng Lý Kiếm như có máu nhỏ giọt. Là đàn ông mà lại ra nông nỗi này, bị vợ và kẻ thứ ba sỉ nhục ngay trước mặt, hắn ta thật muốn đập vỡ một chai rượu vào đầu Lục Chính Hào. Nhưng mà, nhìn thể trạng thì hắn ta không đánh lại Lục Chính Hào. Hơn nữa, nếu hắn ta bốc đồng ở đây thì gia đình hắn ta sẽ tan nát hoàn toàn. Trong nhà còn có một đứa con gái đang học tiểu học, mẹ già ở trên cũng đã gần 80 tuổi rồi. Hắn ta không thể bốc đồng, cũng không có tư cách bốc đồng.
Đây là chuyện gia đình của tôi, không cần anh phải bận tâm. Lý Kiếm trầm giọng nói. Ha ha, đàn ông vô dụng, bản thân không kiếm được tiền còn liên lụy đến người phụ nữ bên cạnh, thật khiến người ta khinh thường. Trần Văn Đạo buông lời chế giễu vô cùng quá đáng. Ông Ngọc Kiết cũng có chút tức giận nói, tùy anh thôi. Tôi đã khởi kiện lên tòa án rồi, tuần sau sẽ mở phiên tòa. Ai ngờ Trương Dịch nghe xong những lời này thì quay sang nói với Lý Kiếm, anh Kiếm, đây là chuyện tốt mà. Bên cạnh không còn một người phụ nữ máu lạnh vô tình nữa, sau này chúng ta có thể tìm những cô gái trẻ đẹp. Cô nào mà chẳng hơn cô ta 10 con phố. Lý Kiếm cười khổ. Hắn ta cũng muốn tìm những cô gái trẻ đẹp nhưng bây giờ không có tâm trạng đó. Ông Ngọc Kiết nghe xong lời này thì sắc mặt lập tức thay đổi, anh là thằng danh con nào ở đâu chui ra vậy, có tư cách gì mà lên tiếng. Lục Chính Hào cũng không vui chỉ trích, người trẻ tuổi nói chuyện phải chú ý, có hiểu biết không? Trương Dịch nhìn họ với vẻ mỉa mai, hai kẻ gian phu phụ các người còn có mặt mũi nói người khác sao? Còn chưa ly hôn mà đã không thèm che giấu người ngoài rồi. Ồ, xem ra bây giờ ngoại tình công khai như vậy sao, lợi hại thật. Kẻ thứ ba chạy đến trước mặt vợ cả để gây sự, loại người này sao lại có thể có mặt mũi như vậy? Trương Dịch nhìn đôi nam nữ gian này đã tức tối từ lâu rồi. Mặc dù ở Thiên Hải, tình trạng này không phải là hiếm, đủ loại người đều có. Nhưng mà phạm vào trước mặt hắn thì không được. Hai người bị Trương Dịch mắng một trận, chết tiệt, sắc mặt đều thay đổi. Đây là nơi tụ tập của những người nho nhã, cho dù không phải là người nho nhã thì cũng phải giả vờ nho nhã. Việc xé rách mặt nhau không chút nể nang như vậy khiến họ vô cùng khó xử. Quả nhiên, rất nhiều người đã vây lại xem náo nhiệt. Linh hồn 8 chuyện, khắc sâu trong xương tủy của mỗi người trong dân tộc này. Anh câm miệng, anh căn bản không biết gì hết. Lục Chính Hào tức giận chỉ vào Trương Dịch nói. Ông Ngọc Kiết cũng tái mặt, chỉ vào Trương Dịch muốn chửi ầm lên nhưng thấy xung quanh đều là ông chủ giới thương mại Thiên Hải, lại phải tự trọng thân phận. Cô ta chỉ có thể nói, loại người này sao lại trà trộn vào được, bảo vệ đâu, mau đuổi hắn ta ra ngoài. Trương Dịch tỏ vẻ không quan tâm, càng đông người hắn ta càng hăng. Tôi không biết gì sao, có gì mà không biết chứ. Hắn ta lớn giọng hét, chẳng phải là chủ tịch tập đoàn Chính Hào, ông Lục Chính Hào, đi ngoại tình với giày rách của người khác sao. Còn quang minh chính đại dẫn ra ngoài, đúng là vinh quang của Thiên Hải. Thực ra rất nhiều người đều biết chuyện này nhưng có những chuyện chỉ có thể bàn tán sau lưng, không thể nói toạc ra. Một khi nói toạc ra thì sẽ thành tai nạn. Quả nhiên, những người xung quanh nghe Trương Dịch nói xong thì đều cười ầm lên. Nhìn Lục Chính Hào và Âu Ngọc Kiệt bằng ánh mắt kỳ lạ. Không phải Lục Chính Hào sao, nghe nói hắn ta và vợ người ta đã ở bên nhau rồi, không ngờ lại điên cuồng như vậy. Trước mặt chồng người ta mà bảo người ta ly hôn. Chậc chậc chậc, nhân phẩm này thật không ra gì. Này, cô gái kia cũng không phải là thứ tốt lành gì, còn mặt mũi mà ra ngoài sao. Lý Kiếm cũng có chút ngượng ngùng, nhỏ giọng nói với Trương Dịch, cậu làm thế này thì tôi cũng hôi thối theo. Trương Dịch nhỏ giọng nói, anh Kiếm, mọi người đều biết từ lâu rồi. Anh tưởng sao? Lý Kiếm, được rồi, chuyện này trong giới căn bản không giấu được. Ông Ngọc Kiệt suốt ngày đòi ly hôn, còn cao giọng theo Lục Chính Hào ra vào. Thậm chí, có người nói cô ta đã sớm chuyển đến biệt thự của Lục Chính Hào ở. Lúc này, Lý Kiếm cũng đập vỡ bình rồi, bọn họ ức hiếp người quá đáng, chỉ có Trương Dịch đứng ra giúp anh chút giận. Mặc dù trên đầu mình đội mũ xanh nhưng cũng không thể để bọn họ dễ chịu. Lục Chính Hào tức đến run cả người, Âu Ngọc Kiệt cũng vội vàng dùng túi xách che mặt mình. Đuổi hắn ta ra ngoài, nhanh đuổi hắn ta ra ngoài, bảo vệ đâu? Lục Chính Hào hét lớn. Đây là hội nghị thương mại do chính quyền thành phố tổ chức, lát nữa quan chức cấp cao của thành phố là Vi Chí Quốc sẽ đích thân đến, cho nên công tác an ninh đương nhiên được thực hiện rất tốt. Nơi này xảy ra động tĩnh lớn, rất nhanh đã có 4-5 nhân viên bảo vệ mặc vest chạy đến. Xin hỏi ở đây xảy ra chuyện gì? Một tổ trưởng lễ phép hỏi. Lục Chính Hào và Âu Ngọc Kiệt chỉ vào Trương Dịch nói, hắn ta ở đây gây chuyện, làm ơn nhanh đuổi hắn ta ra ngoài. Trần Văn Đạo và Lưu Luân Kỳ cũng phụ họa theo, đúng vậy, loại người này không xứng xuất hiện ở đây, nhanh đuổi hắn ta đi, tránh làm bẩn tai mọi người. Trương Dịch giơ hai tay lên, mỉm cười nói, mọi người đều có thể làm chứng, tôi chỉ ở đây trò chuyện mà thôi nhưng không hề động thủ. Anh động miệng còn đáng ghét hơn động thủ, Âu Ngọc Kiệt chỉ vào hắn ta hét lên. Nhưng nhân viên bảo vệ cũng rất thận trọng, những người có thể được mời đến đây hôm nay đều là ông chủ của các doanh nghiệp vừa và lớn ở Thiên Hải, không ai là dễ chọc cả. Bất cứ đuổi người ta ra ngoài, sẽ gây ra ảnh hưởng không tốt. Hắn ta rất lễ phép nhưng nghiêm túc nói, mấy vị, hôm nay là hội nghị thương mại do đích thân bí thư Vi chủ trì. Rất nghiêm túc, nếu có mâu thuẫn cá nhân, tôi đề nghị các vị ra ngoài giải quyết. Nếu còn xảy ra chuyện tương tự, tôi chỉ có thể mời các vị ra ngoài.
Nhân viên bảo vệ nghiêm túc nói. Mọi người nhìn nhau, Trần Văn Đạo, Lưu Luân Kỳ ở đây chỉ được coi là ông chủ nhỏ, nhân viên bảo vệ sẽ không nể mặt họ. Còn Lục Chính Hào, tối nay cũng không phải là nhân vật lớn. Cho nên, người ta cũng không quan tâm đến chuyện cãi cọ vớ vẩn của các người, chỉ đưa ra lời cảnh cáo nghiêm khắc. Trương Dịch cười tươi như hoa, không để bụng. Lục Chính Hào và mấy người kia vội vàng nói, vâng vâng vâng, làm phiền mấy anh rồi. Sau khi mấy người bảo đảm hết lần này đến lần khác, nhân viên bảo vệ đều rời đi. Nào nào nào, chúng ta tiếp tục, đừng sợ, đã có mặt làm chuyện mờ ám thì đừng sợ. Trương Dịch cười chế nhạo. Lục Chính Hào và mấy người kia mặt mày xám ngoét nhưng không dám tiếp tục cãi nhau nữa, chỉ có thể buông lời đe dọa, anh chờ đó, tôi nhất định sẽ xử lý anh. Nói xong định đi đến chỗ khác, mắt không thấy thì tim không đau. Nhưng, bọn họ muốn đi, Trương Dịch có thể đồng ý sao? Lục Chính Hào, Lưu Luân Kỳ, Trần Văn Đạo, còn có Âu Ngọc Kiệt, 4 người các người hãy nhớ cho tôi. Trương Dịch mỉm cười nói, hôm nay mấy người các người làm tôi rất mất hứng, cho nên tôi sẽ khiến công ty của các người phá sản hết. Lời nói của hắn rất bình tĩnh, không có vẻ tức giận cũng không có vẻ cuồng loạn. Chỉ là nhìn thấy mấy con sâu bọ đáng ghét nên muốn tiện tay dẫm chết mà thôi. 4 người nghe xong lời này, đều cười khinh thường. Anh tưởng mình là ai chứ? Âu Ngọc Kiệt tỏ vẻ khinh thường. Cô ta biết Trương Dịch, lúc trước chỉ là một thằng em làm việc cho Lý Kiếm mà thôi, bây giờ có thể có bản lĩnh gì lớn. Những bản lĩnh khác của Lý Kiếm thì anh không học được bao nhiêu nhưng thổi phồng thì anh học giỏi đấy. Bây giờ Lý Kiếm còn lo không xong thân mình, anh có lòng thì giúp đỡ hắn ta đi, đừng để hắn ta chết đói. Trương Dịch cười. Ha ha ha, tốt tốt tốt. Hắn vừa cười vừa vẫy tay với mấy người. Nhưng trong lòng hắn, mấy người này đã bị tuyên án tử hình rồi. Mấy người khinh thường, không để Trương Dịch vào mắt. Lý Kiếm nhìn Trương Dịch, bất lực nói, Trương Dịch à, cậu vẫn còn trẻ tuổi bồng bột, mấy ông chủ này đều là người có địa vị ở Thiên Hải. Sau này công việc của cậu có thể sẽ tiếp xúc với họ, sao có thể vì tôi mà đắc tội với họ đến chết được. Trương Dịch không để ý, phất tay. Anh Kiếm, anh cứ yên tâm đi, người hối hận sẽ là họ, chứ không phải tôi. Đúng rồi, công ty anh không phải đang thiếu tiền sao, tôi đầu tư, 100 triệu đủ không? Trương Dịch tùy tiện nói. Lý Kiếm ngây người tại chỗ, mắt mở to như hai cái chuông. 100 triệu, Trương Dịch à, cậu đừng có đùa với tôi, bây giờ tôi không chịu nổi đả kích đâu. Có gì mà đùa, 100 triệu cũng không phải là con số lớn gì. Nếu anh thấy không đủ thì tôi còn có thể thêm. Trương Dịch cười nói. Không phải là 100 triệu nói đùa chứ, Lý Kiếm nghi ngờ. Trương Dịch, hắn thở dài, vỗ vai người anh em này. Rất nhanh anh sẽ biết thôi. Ngay lúc này, bên cửa lớn đột nhiên truyền đến một trận ồn ào, rất nhiều người đều vây đến đó. Có chuyện gì vậy, chẳng lẽ bên đó cũng đánh nhau sao? Trương Dịch cười nói. Lục Chính Hào và 4 người kia ngẩng cổ nhìn về phía đó, cũng căng thẳng đi đến. Là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín đến rồi, mau qua chào hỏi đi. Cái gì? Chủ tịch Hàn đến sao? Trời ạ, đây chính là một nhân vật lớn. Đi đi đi, nếu có thể quen mặt thì sau này làm ăn sẽ dễ dàng hơn. Chủ tịch Hàn, là chủ tịch Hàn Vũ Nặc sao? Ôi trời, đã sớm nghe nói cô ấy là thiếu phụ đẹp nhất Giang Nam rồi, hôm nay được gặp mặt thật vinh hạnh. Mọi người xung quanh vội vàng chạy đến đó. Có người muốn đi phản quan hệ nhưng phần lớn đàn ông đều là vì nhan sắc và danh tiếng của cô ta mà đến. Lý Kiếm cười khổ, cuối cùng cũng có nhân vật lớn đến rồi. Trương Dịch đút hai tay vào túi, cười hỏi Lý Kiếm, anh không đi xem sao? Lý Kiếm phất tay, thôi bỏ đi, cô ấy không phải là người mà ông chủ nhỏ như tôi có thể gặp được. Nhưng mà, tập đoàn Vinh Tín dạo này vì cạnh tranh với tập đoàn Thịnh Thế, nghe nói đã tổn thất rất lớn. Trương Dịch cười nói, là đa gầy còn lớn hơn ngựa, huống hồ, giá trị thị trường này chỉ là giá trị cổ phiếu biến động mà thôi. Gia sản của họ rất lớn, vẫn mạnh hơn nhiều so với các doanh nghiệp bình thường. Hơn nữa, sau này chưa chắc đã không có cơ hội trỗi dậy. Lý Kiếm nhìn thấu đáo. Trương Dịch cũng gật đầu. Đúng vậy, sau này tập đoàn Vinh Tín sẽ ngày càng tốt hơn. Trương Dịch thầm nghĩ, nhưng phải đợi đến khi nó trở thành đồ của tôi đã. Hàn Vũ Nặc xuất hiện trong hội trường. Người phụ nữ quyền lực nổi tiếng ở Thiên Hải này, thiếu phụ xinh đẹp quyến rũ, dù xuất hiện ở đâu cũng là người chói sáng nhất. Bởi vì dù là chủ tịch của một tập đoàn lớn hay là một người vợ trẻ đẹp thì hai thân phận này đều là những thân phận hấp dẫn đàn ông nhất. Đặc biệt là khi hai thân phận này kết hợp với nhau, sức hấp dẫn đối với đàn ông quả thực là mắc. Vì vậy, ngay khi cô xuất hiện, cô ta đã thu hút rất nhiều lão sắc lang trong giới thương mại của Thiên Hải. Chủ tịch Hàn, đã lâu không gặp, cô ngày càng trẻ đẹp hơn rồi. Chủ tịch Hàn, cô vừa đến,
cả hội trường đều trở nên tươi sáng hơn nhiều, quả nhiên là người đẹp số 1 thiên hải của chúng ta. Một số lão sắc lang không tiếc lời khen ngợi. Nhưng Hàn Vũ Nặc chỉ cười nhạt, lịch sự chào hỏi họ. Ồ, quần áo của Hàn Vũ Nặc sao, có gì đó không ổn. Lý Kiếm nói không muốn nhìn Hàn Vũ Nặc nhưng khi người ta đến rồi thì vẫn không nhịn được mà kiễng chân, thò đầu ra quan sát. Trương Dịch tò mò, nhìn Hàn Vũ Nặc, phát hiện cô mặc một chiếc váy đen, rất trang nhã. Có gì không ổn sao, không phải mặc rất đẹp sao? Chính là quá ổn nên mới không ổn. Lý Kiếm nghiêm túc nói, ai mà không biết phong cách ăn mặc của cô ta rất phóng khoáng, hôm nay lại che đậy kín mít như vậy, rất không bình thường. Cũng không có gì không bình thường. Trương Dịch tùy tiện nói, chỉ là nhiệm vụ do chủ nhân giao phó thôi. Quá khứ của Hàn Vũ Nặc thế nào hắn không quan tâm nhưng bây giờ Hàn Vũ Nặc đã trở thành phụ nữ, thú cưng của hắn thì chỉ có thể lộ ra một mặt phóng đãng trước mặt hắn. Cái gọi là lạc đà gầy còn lớn hơn ngựa, mặc dù giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín gần đây liên tục giảm mạnh nhưng vẫn không ảnh hưởng đến sự nịnh nọt của mọi người đối với Hàn Vũ Nặc. Đặc biệt là bây giờ trong giới thương mại không có bí mật, mọi người đều nghe nói đến chuyện Hàn Vũ Nặc hợp tác với Trương Dịch, lập tức đối xử với Hàn Vũ Nặc càng cung kính hơn. Lục Chính Hào nắm tay Âu Ngọc Kiệt, mỉm cười nói, em không phải nói, vẫn luôn muốn gặp hai viên ngọc sáng của giới thương mại thiên hải của chúng ta sao? Bây giờ Chủ tịch Hàn đã đến rồi, anh dẫn em qua chào hỏi nhé. Chờ chút nữa Tổng Giám đốc Tô Minh Ngọc Tô cũng sẽ đến. Với mối quan hệ hiện tại giữa tập đoàn của chúng ta và tập đoàn Thịnh Thế, để em trò chuyện với cô ấy không khó. Âu Ngọc Kiệt kích động đến mức mặt đỏ bừng. Mặc dù cô cũng mở một thẩm mỹ viện nhưng tài sản trong tay cô ta tính đi tính lại cũng chỉ khoảng 700-800 vạn. So với những nữ cường nhân như Hàn Vũ Nặc, Tô Minh Ngọc, cô ta chẳng là gì cả. Cũng chính vì vậy, cô ta mới sùng bái hai người phụ nữ này, hy vọng một ngày nào đó có thể trở thành bạn của họ, tốt nhất là cũng trở nên xuất sắc như họ. Chính Hào, cảm ơn anh, nhờ có anh, em mới có cơ hội đến đây. Âu Ngọc Kiệt nhìn Lục Chính Hào với vẻ mặt yêu mến. Ngược lại với cái đồ vô dụng Lý Kiếm kia, ôi, hắn ta chỉ khiến em không vui. Âu Ngọc Kiệt cau mày nói. Lục Chính Hào cảm thấy vô cùng tự hào, cướp vợ của người khác, chính là biểu tượng mạnh mẽ của hắn ta. Hôm nay là một ngày vui, chúng ta đừng nhắc đến kẻ mất hứng đó. Lúc này, Hàn Vũ Nặc đã đi tới. Đột nhiên cô ta nhìn về phía Lục Chính Hào, mắt sáng lên, nụ cười cũng rạng rỡ hơn vài phần, thậm chí còn bước nhanh hơn về phía này. Tất cả mọi người đều ngạc nhiên, không biết là ai mà có thể khiến Chủ tịch Hàn cảm động như vậy. Theo ánh mắt của cô ta, mọi người đều nhìn về phía Lục Chính Hào. Bản thân Lục Chính Hào cũng ngây người, hắn ta và Hàn Vũ Nặc tuy đã gặp nhau vài lần nhưng một nhân vật nhỏ bé như hắn ta, làm sao có thể so sánh với Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, vốn dĩ không phải là người cùng đẳng cấp. Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ bên cạnh nịnh nọt nói, Tổng Giám đốc Lục, anh thật lợi hại. Bây giờ làm ăn phát đạt rồi, ngay cả Hàn Vũ Nặc cũng phải chào hỏi anh. Âu Ngọc Kiệt càng kích động đến mức mặt đỏ bừng, Chính Hào, anh thật lợi hại. Lục Chính Hào nhìn xung quanh. Hắn ta thầm nghĩ, hướng này chỉ có vài người chúng tôi, hoặc là Lý Kiếm hoặc là tên nhóc kia. Xem ra, Hàn Vũ Nặc thực sự đến vì tôi. Hừ, bây giờ tập đoàn Vinh Tín thực sự không được rồi nên để mắt đến tôi, kẻ mới nổi này sao, coi như cô có ánh mắt. Khóe miệng Lục Chính Hào nở nụ cười đắc ý, bước từng bước về phía trước. Chủ tịch Hàn, chào cô, đã lâu không gặp, cô. Ngay khi hắn ta định đưa tay ra bắt tay Hàn Vũ Nặc thì Hàn Vũ Nặc thậm chí còn không thèm nhìn hắn ta, trực tiếp đi ngang qua hắn ta. Đây, là chuyện gì vậy? Âu Ngọc Kiệt và một số người khác rất ngạc nhiên. Không phải tìm Lục Chính Hào sao, vậy còn ai nữa? Không phải là hai tên kia chứ? Tất cả mọi người đều không dám tin nhìn về phía góc đó, Lý Kiếm vừa mới bình phẩm về Trương Dịch. Lúc này thấy vị tiểu thư danh giá số 1 thiên hải trong truyền thuyết đi tới, lập tức trán đổ mồ hôi hột. Hàn Vũ Nặc cười doanh doanh đi tới, vẻ mặt vui vẻ. Tóc búi cao thể hiện sự quý phái, khuôn mặt trang điểm nhẹ nhàng đẹp không thể tả. Chiếc váy dài màu đen để lộ xương quai xanh và một khe rãnh sâu hun hút, đủ khiến người ta đắm chìm trong đó không thể thoát ra được. Một người đàn ông trung niên như Lý Kiếm, nhìn thấy một mỹ nhân như vậy mặc dù sẽ có ý đồ xấu nhưng càng nhiều hơn là sự sợ hãi. Bởi vì, có tâm mà không có sức. Không phải sao, Hàn Vũ Nặc đi tới trong mười mấy giây này, lưng hắn ta đã ướt đẫm một mảng. Tất cả mọi người đều ngạc nhiên nhìn Hàn Vũ Nặc đi về phía Lý Kiếm và Trương Dịch, Lục Chính Hào càng xấu hổ muốn tìm một cái lỗ để chui vào. Hóa ra là hắn ta tự mình đa tình, người ta căn bản không đến vì hắn ta. Sau đó trước sự chứng kiến của mọi người, Hàn Vũ Nặc nhanh chóng đi đến trước mặt Lý Kiếm và Trương Dịch. Sau đó làm ra một hành động mà không ai ngờ tới. Cô không chút do dự, ôm chầm lấy Trương Dịch, ôm chặt hắn. Anh yêu, quả nhiên anh cũng đến rồi.
Cô cười quyến rũ nói, thân hình đầy đặn áp sát vào người Trương Dịch. Cái gì? Hiện trường lập tức vang lên tiếng ly rượu vỡ, tất cả mọi người đều kinh ngạc đến há hốc mồm, thậm chí có người ôm đầu không thể tin vào sự thật đang diễn ra trước mắt. Trời ơi, Hàn Vũ Nặc lại tự mình dâng hiến cho đàn ông. Mặc dù anh chàng đẹp trai đó rất đẹp trai nhưng với tầm nhìn và thân phận của Hàn Vũ Nặc, sao lại có thể vì một anh chàng trẻ tuổi mà làm như vậy chứ? Những người kinh ngạc nhất vẫn là Lục Chính Hào, Âu Ngọc Kiệt và một số người khác. Vừa rồi họ còn ở đó, chế giễu và mỉa mai Trương Dịch. Kết quả là ngay sau đó, chủ tịch tập đoàn thứ hai của Thiên Hải đã đến ôm hắn. Người đàn ông trẻ tuổi này có vẻ không bình thường. Trần Văn Đạo có chút lo lắng nói. Vừa rồi Trương Dịch còn nói, muốn cho bọn họ xong đời. Nếu hắn dựa vào sức mạnh của Hàn Vũ Nặc, đối phó với bọn họ thực sự giống như chơi vậy. Lục Chính Hào trong lòng cũng có chút hoảng hốt nhưng trước mặt người khác vẫn cố tỏ ra bình tĩnh. Ha ha, vậy thì có liên quan gì? Tập đoàn Vinh Tín đã là chuyện cũ rồi, chẳng mấy chốc nữa sẽ không còn nữa. Hừ, bây giờ tôi là người của Trương Dịch, cho dù là Hàn Vũ Nặc cũng không làm gì được tôi. Âu Ngọc Kiệt và một số người khác nghe thấy lời này mới yên tâm hơn một chút. Trương Dịch nhìn người đẹp Hàn Vũ Nặc trong lòng mình, cười nói, trước mặt mọi người, em cũng không chú ý đến thân phận của mình. Hàn Vũ Nặc liếc nhìn hắn một cách quyến rũ, nói bên tai hắn một cách đầy tình tứ, em đã là người của anh rồi, còn có gì phải giấu giếm nữa. Trong ánh mắt cô lóe lên một tia danh mãnh. Trương Dịch bình thường là một người rất kín tiếng, chưa bao giờ tham gia các hoạt động công khai. Lần này không dễ dàng bắt được hắn, nếu không thể hiện tình cảm một cách khoa trương thì làm sao có thể trói buộc hắn bên mình. Cô muốn cho mọi người biết mối quan hệ của cô và Trương Dịch, để củng cố địa vị của mình. Thứ hai là, cũng là để cạnh tranh với một người phụ nữ khác bên cạnh Trương Dịch. Lý Kiếm há hốc mồm nhìn đôi trai tài gái bên cạnh. Cái này, cái này, cái này. Hắn ta đã mất khả năng nói rồi. Đàn em mà mình từng dẫn dắt, mới có mấy năm thôi mà. Vậy mà đã lợi hại đến mức có thể tán tỉnh được chủ tịch tập đoàn lớn niêm yết rồi. Hàn Vũ Nặc xuất hiện tại hội trường, sau đó rất khoa trương ôm chầm lấy Trương Dịch, khiến cho toàn bộ các ông chủ trong giới thương mại của thành phố Thiên Hải đều kinh ngạc đến rớt cả cằm. Mặc dù Hàn Vũ Nặc được nhiều người gọi là mỹ nhân số 1 trong giới thương mại Giang Nam, phong tình quyến rũ động lòng người. Nhưng mọi người đều biết, một người phụ nữ cao quý như cô ta căn bản không dễ trêu chọc. Những năm gần đây, rất nhiều ông chủ đều có ý với cô ta, hoặc là ám chỉ hoặc là bóng gió muốn kết đôi với cô ta nhưng Hàn Vũ Nặc chỉ giữ họ ở khoảng cách xa xa, không để cho bất kỳ ai chiếm được tiện nghi. Ai có thể ngờ được một người phụ nữ tinh danh như vậy, vậy mà lại ôm chầm lấy một người đàn ông trẻ tuổi trước mặt mọi người. Một số ông già có vẻ mặt rất không hài lòng. Nhìn Trương Dịch rồi lại nhìn mình, trong lòng khinh thường nói, hừ, ngoài đẹp trai ra thì chẳng có gì. Trương Dịch nhìn Lý Kiếm đang há hốc mồm bên cạnh, cười giới thiệu với Hàn Vũ Nặc, đây là Lý Kiếm, tổng giám đốc công ty cũ của anh. Bây giờ là ông chủ của một công ty sữa bột. Hàn Vũ Nặc liếc nhìn Lý Kiếm, mỉm cười nói, tổng giám đốc Lý, chào anh. Lý Kiếm vô cùng kích động, vội vàng đưa tay ra chủ động bắt tay. Chủ tịch Hàn, chào cô. Nói về các sản phẩm từ sữa, công ty của chúng tôi cũng có kinh doanh. Nếu tổng giám đốc Lý có hứng thú, sau này có thể hợp tác với nhau. Hàn Vũ Nặc cười ngọt ngào nói, tiện thể liếc nhìn Trương Dịch. Vừa mới tiến vào, Hàn Vũ Nặc đã nhìn thấy Lý Kiếm và Trương Dịch đang khoác vai nhau. Điều này khiến cô ta lập tức xác định, Lý Kiếm là người có quan hệ rất thân thiết với Trương Dịch. Vì vậy, cô ta đã quyết định ngay lập tức, muốn kéo gần quan hệ với Lý Kiếm. Nghe Hàn Vũ Nặc nói vậy, cơ thể Lý Kiếm kích động đến mức hơi run rẩy. Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín vậy mà lại muốn hợp tác với hắn ta. Được, cảm ơn chủ tịch Hàn. Hắn ta biết ơn nhìn Hàn Vũ Nặc, sau đó cũng biết ơn nhìn Trương Dịch. Lý Kiếm thầm nghĩ, xem ra đàn em của tôi bây giờ dựa vào khuôn mặt đẹp trai để bám váy đàn bà giàu có. Hai, cũng để cho người thầy rẻ tiền như tôi được nhờ. Ăn bám không thơm sao? Kiếm tiền thì không mất mặt, bàn chải sắt hay gì đó cũng không phải là chuyện không thể chấp nhận được. Những ông chủ xung quanh đều dựng tai lên, nghe rõ từng câu từng chữ. Vừa nãy Lý Kiếm tìm họ hợp tác, họ đều không thèm để ý, ai có thể ngờ được chủ tịch tập đoàn Vinh Tín lại chủ động muốn hợp tác với hắn ta chứ. Đặc biệt là Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ, sắc mặt càng khó coi đến chết. Trong mắt Âu Ngọc Kiệt lóe lên một tia sáng khác thường, nhíu mày suy nghĩ. Nếu Lý Kiếm có thể nhận được sự giúp đỡ của tập đoàn Vinh Tín, chắc chắn có thể kiếm được rất nhiều tiền. Có lẽ cuộc hôn nhân này, không ly hôn cũng được. Nhưng sau khi liếc nhìn Lục Chính Hào cao lớn đẹp trai bên cạnh, ý nghĩ này liền tan biến. Thành công đến mấy có thể sánh được với hắn ta không? Tập đoàn của Lục Chính Hào vì ôm được đùi của tập đoàn Thịnh Thế, theo đó làm thương mại điện tử, bây giờ giá trị thị trường tăng vọt, tăng gấp nhiều lần.
Người ta nói rằng giá trị tài sản của Lục Chính Hào đã lên đến 4-50 tỷ. Lục Chính Hào thấy Hàn Vũ Nặc không để ý đến mình, ngược lại còn nhiệt tình với một Lý Kiếm thất bại thảm hại như vậy, lập tức không vui hừ lạnh một tiếng. Chẳng trách tập đoàn Vinh Tín bây giờ không được như trước, chủ tịch lại có tầm nhìn như vậy, chắc cũng không thể trường thịnh được. Hắn ta nói nhỏ, để hắn ta nói như vậy trước mặt Hàn Vũ Nặc thì hắn ta không có gan. Dù sao thì cho dù tập đoàn Vinh Tín có kéo dài hơi tàn thì tiềm lực của họ cũng không phải là thứ mà Lục Chính Hào có thể so sánh được. Bên này đang náo nhiệt, đột nhiên bên cửa lại truyền đến một trận tiếng ồn ào. Mọi người vô thức nhìn về phía đó, chỉ cảm thấy một luồng hơi lạnh ập đến. Cảm giác của Trương Dịch là rõ ràng nhất. Hắn ta ngẩng đầu nhìn lên, liền thấy Tô Minh Ngọc mặc một chiếc váy lễ phục màu trắng trăng xuất hiện ở cửa. Trên mặt đang mỉm cười nhưng ánh mắt lại mang theo vài phần tức giận nhìn hắn, còn có Hàn Vũ Nặc đang khoác tay hắn. Cạch, cạch, cạch. Cô đi giày cao gót thanh lịch từng bước đi tới. Dung nhan tuyệt mỹ còn hơn Hàn Vũ Nặc một chút nhưng khí thế mạnh mẽ này khiến cho tất cả mọi người có mặt đều không dám nói lời nào. Danh hiệu nữ hoàng băng giá không phải là nói chơi, ai cũng biết Tô Minh Ngọc của tập đoàn Thịnh Thế có thủ đoạn cứng rắn, hơn nữa không nói nhiều. Không biết có bao nhiêu người bị cô ta dọn dẹp rất thảm. Mọi người lần lượt nhường ra một con đường, vừa khen ngợi vẻ đẹp của cô, vừa không dám nhìn thẳng. Nhưng rất nhanh, mọi người đã phát hiện ra một chuyện rất kỳ lạ. Hướng đi của Tô Minh Ngọc, vậy mà cũng là chỗ của Lý Kiếm và Trương Dịch. Không phải cũng tìm hắn chứ? Một người phụ nữ nhỏ giọng nói. Ngay sau đó cô ta tự lắc đầu phủ nhận ý nghĩ này. Không, hai nữ cường nhân tranh giành một người đàn ông thì quá viển vông, có thể là nhắm vào Hàn Vũ Nặc. Ảnh hưởng của Tô Minh Ngọc hiện tại còn mạnh hơn Hàn Vũ Nặc một chút, bởi vì thế lực của tập đoàn Thịnh Thế quá khủng bố. Theo sự bố trí của Tao Bao và sự nổi lên của Mây Tour, giá trị ước tính của nó đã đạt đến mức trên trời. Cách tính toán của hệ thống của chính Trương Dịch tương đối bảo thủ, chỉ có hơn 1.100 tỷ. Nhưng đó chỉ là nói đến tài sản hữu hình, mà không tính đến tiềm năng phát triển và danh tiếng thương mại. Nếu tính theo cách của công ty đại chúng, nhiều chuyên gia đã đưa ra quan điểm của mình. Một khi tập đoàn Thịnh Thế niêm yết, giá trị thị trường của nó sẽ tăng vọt lên hơn 4.000 tỷ. Tất nhiên, giá cổ phiếu này lúc cao lúc thấp, biến động cũng khó nắm bắt. Nhưng điều này cũng thể hiện sự công nhận của thị trường đối với giá trị của tập đoàn Thịnh Thế. Lục Chính Hào thấy Tô Minh Ngọc thì vui lắm. Hắn ta chỉnh lại bộ vest của mình, định bụng sẽ nói chuyện tử tế với Tô Minh Ngọc. Dù sao thì tập đoàn Chính Hào của hắn ta hiện tại chính là nhờ gió đông của Tao Bao mới làm nên. Hắn ta còn chưa kịp nói ra chữ thứ hai, Tô Minh Ngọc đã nhanh chóng lướt qua người hắn ta, sau đó đi về phía Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc. Tất cả mọi người đều căng thẳng nhìn hai nữ cường nhân nổi tiếng của tỉnh Giang Nam, chờ đợi một trận khẩu chiến từ những mỹ nhân trong giới thương mại. Người đẹp, đỉnh cao của giới thương mại thành phố Thiên Hải, hai nhãn hiệu này khiến cho bất kỳ sự tương tác nào giữa họ cũng vô cùng bắt mắt. Nếu không phải vì nơi này hạn chế phóng viên ra vào thì tin tức tiêu đề của tuần tiếp theo chắc chắn đều là về họ. Tô Minh Ngọc bước từng bước đến trước mặt Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc, vẻ mặt có chút lạnh lùng nhưng đẹp đến nghẹt thở. Mọi người vô cùng mong đợi, chờ đợi một trận xé xác đến từ nữ cường nhân. Hàn Vũ Nặc cũng ôm lấy Trương Dịch, vẻ mặt tươi cười nhìn Tô Minh Ngọc. Nhưng Tô Minh Ngọc không mở miệng xé cô ta, mà lại nhìn về phía Trương Dịch. Xin lỗi, để anh đợi lâu rồi. Nói xong, cô ta tự nhiên đi tới, ôm lấy một cánh tay của Trương Dịch. Tiếng ly rượu rơi xuống đất vỡ tan trong hội trường lại trở nên dày đặc, hiện trường không có ai phát ra tiếng động, cho nên tiếng ly rượu vỡ tan lại vô cùng rõ ràng. Thậm chí còn có mấy lão đồng chí tim không tốt trực tiếp ngã xuống đất, dọa cho mấy cô thư ký và bảo vệ bên cạnh vội vàng khiêng người ra ngoài. Nếu nói rằng sau khi Hàn Vũ Nặc đến hội trường thì quá thân mật với Trương Dịch, một số người còn có thể hiểu là Trương Dịch là giai bao được Hàn Vũ Nặc bao nuôi. Nhưng sau khi Tô Minh Ngọc, một nữ cường nhân khác nổi tiếng trong giới thương mại ở Thiên Hải đến, cũng không chịu thua kém mà ôm lấy cánh tay Trương Dịch làm những hành động thân mật, điều này khiến mọi người không khỏi suy nghĩ sâu xa. Trần Văn Đạo nuốt nước bọt, lúc này hắn ta đột nhiên nghĩ đến một chuyện. Các người, còn nhớ cái tên thanh niên đó là gì không? Những người khác nghe vậy, đều suy nghĩ. Đột nhiên, Âu Ngọc Kiệt ngẩng đầu lên đầy kinh ngạc, nhìn Trương Dịch với vẻ khó tin. Trước đây Lý Kiếm từng dẫn Trương Dịch đến nhà hắn ta ăn cơm, mặc dù hai người không tính là đặc biệt quen thuộc nhưng vẫn có chút ấn tượng về tên. Anh ấy hình như tên là Trương Dịch. Lời này vừa nói ra, uy lực không kém gì một quả bom tấn. Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ suýt nữa thì chân mềm nhũn. Cái gì? Hắn tên là Trương Dịch? Đúng, tôi nghe Lý Kiếm gọi hắn như vậy. Không thể nào chứ, đừng nói với tôi rằng hắn chính là vị tổng tài bí ẩn của tập đoàn Thịnh Thế. Lưu Loan Kỳ chân mềm nhũn, rõ ràng trong phòng điều hòa mở rất đủ nhưng trên trán vẫn chảy đầy mồ hôi.
Trần Văn Đạo vội muốn khóc, đập đùi, còn có thể sai sao? Anh không thấy ngay cả Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc cũng đang nịnh bợ hắn sao? Cả giới thương mại Thiên Hải này ngoài tổng tài tập đoàn Thịnh Thế ra, còn ai có thể diện lớn như vậy? Mắt Âu Ngọc Kiệt suýt nữa thì trợn tròn, thằng nhóc mặc bộ vest rẻ tiền đến nhà cô ấy ăn trực ngày nào, giờ đây lại trở thành tổng giám đốc của một tập đoàn nghìn tỷ. Lúc này Lục Chính Hào cũng không nhịn được mà toàn thân run rẩy, trong lòng vô cùng sợ hãi. Bởi vì vừa rồi hắn ta còn ra vẻ ra lệnh với Trương Dịch, vô tình chế giễu hắn và Lý Kiếm. Điểm mấu chốt nhất là tập đoàn Chính Hào của hắn ta chính là dựa vào phúc lợi thương mại điện tử của Taobao mới làm nên. Được gọi là giá trị thị trường 450 đến 50 tỷ nhưng cổ phiếu này đều là ảo. Một khi xảy ra mâu thuẫn với tập đoàn Thịnh Thế, giá cổ phiếu của họ sẽ xanh tươi như thảo nguyên Hulun Bier. Ban đầu theo Lục Chính Hào của bọn họ có mấy ông chủ, lúc này thấy tình hình không ổn cũng lặng lẽ lui về phía sau. Mọi người đều nhớ những gì Trương Dịch vừa nói. 4 người bọn họ đã bị Trương Dịch đưa vào danh sách đen, chỉ đích danh muốn bọn họ xong đời. Còn về phía Trương Dịch, bị hai mỹ nữ tranh nhau ôm, hai cánh tay hắn đều không thể nhúc nhích. Nhưng Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, hai người phụ nữ này giống như kim chỉ đối đầu với lúa mì, thực sự đã cãi nhau. Nói thật thì hai người không có ân oán cá nhân gì. Nhưng cùng là lãnh đạo của các tập đoàn lớn ở Thiên Hải, lại đều là những mỹ nhân, hai người không ít lần bị người khác đặt lên bàn cân so sánh. Là nữ cường nhân vốn đã kiêu ngạo, tuy miệng nói không để ý đến những chuyện này nhưng trong lòng sao có thể không để ý. Một đi một lại, cứ muốn đè đầu đối phương. Khụ khụ, các em buông tay trước đi. Minh Ngọc, anh giới thiệu cho em biết, đây là Lý Kiếm, tổng giám đốc Lý, lãnh đạo cũ của anh. Trương Dịch nhìn về phía Lý Kiếm nói. Hắn cũng rất thông minh, lúc này chuyển chủ đề chắc chắn là lựa chọn tốt nhất. Lúc này Tô Minh Ngọc mới chú ý đến Lý Kiếm bên cạnh. Nghe Trương Dịch khách sáo như vậy nói hắn ta là lãnh đạo cũ của mình, Tô Minh Ngọc vội vàng nở nụ cười. Tổng giám đốc Lý, chào anh, tôi là Tô Minh Ngọc. Lý Kiếm kích động bắt tay Tô Minh Ngọc. Những người khác nhìn mà thèm không chịu được, Lý Kiếm nhờ phúc của Trương Dịch, trong cùng một ngày mà bắt tay hai mỹ nhân giới thương mại Thiên Hải, phúc khí này cũng quá tốt rồi. Nhưng điều khiến mọi người ghen tị nhất là, trước đây hắn ta lại từng là lãnh đạo của Trương Dịch. Đây phải là đi may mắn đến mức nào chứ? Chào cô, chào cô. Lý Kiếm cười đến nỗi không khép được miệng, thậm chí còn quên mất chuyện vợ hắn ta sợ hắn ta bị cảm lạnh nên đội mũ xanh cho hắn ta. Trương Dịch nhìn lãnh đạo cũ của mình, lúc trước Lý Kiếm đối xử với hắn rất tốt, ngoài chuyện công việc ra, còn dạy hắn rất nhiều đạo lý để tồn tại trong chốn công sở. Lúc đó hắn mới ra trường cũng không có tiền, hắn thường xuyên dẫn hắn ta đi ăn cơm. Trương Dịch bây giờ đã có năng lực, đương nhiên sẽ không để lãnh đạo cũ của mình sống không tốt. Không nói gì khác, có sự chăm sóc của hắn, cuộc sống nửa đời sau của Lý Kiếm nhất định sẽ rất viên mãn hạnh phúc. Anh Kiếm, giờ thì anh tin là em có thể giúp anh rồi chứ? Trương Dịch cười nói. Tôi tin, tôi hoàn toàn tin rồi. Lý Kiếm kích động gật đầu. Đồ đệ mà mình một tay dẫn dắt, giờ đã có bản lĩnh rồi, hắn ta rất vui mừng. Nghe Trương Dịch nói vậy, ánh mắt Tô Minh Ngọc đột nhiên lóe lên. Chẳng lẽ tổng giám đốc Lý gặp phải rắc rối gì sao? Không biết có chỗ nào tôi có thể giúp được không? Cô mỉm cười hỏi. Lúc này Hàn Vũ Nặc chen vào nói, công ty của tổng giám đốc Lý làm kinh doanh sữa bột nhưng có vẻ như đầu ra không được tốt lắm. Nhưng cô không cần lo lắng rồi, hi hi, bởi vì tôi đã đồng ý đầu tư cho tổng giám đốc Lý rồi. Tô Minh Ngọc nhướng mày, cô, tập đoàn Vinh Tín của các cô còn bao nhiêu tiền để cô phung phí vậy? Một câu nói kích thích Hàn Vũ Nặc cũng lóe lên hàn quang trong mắt, không nói nhiều, lấy ra 100 triệu vẫn không thành vấn đề. Được thôi, vậy tôi lấy ra 200 triệu. Tô Minh Ngọc kiêu ngạo nói. Cô liếc nhìn Trương Dịch, không thành vấn đề chứ? Tất nhiên rồi, tính là của hai chúng ta. Trương Dịch dứt khoát đồng ý, hôm nay bị Tô Minh Ngọc nhìn thấy chuyện của hắn và Hàn Vũ Nặc, ước chừng trong lòng cô lúc này đã đánh đổ cả vại giấm rồi, đương nhiên phải kiếm đủ thể diện cho cô. Nếu không vị đại lão bà này nổi giận, tập đoàn của hắn ai quản lý đây? Một nữ thư ký có năng lực như vậy, cầm đèn lồng cũng không tìm ra được. Những người xung quanh đều xôn xao. Ôi, Lý Kiếm đúng là vận may đến rồi, thật không ngờ lại có hai tập đoàn lớn đầu tư cho hắn ta, lần này phát tài rồi. Làm ăn, vẫn phải dựa vào vận may và quý nhân phù trợ. Lý Kiếm cảm thấy mình như đang nằm mơ. Không cần, công ty của tôi bây giờ chỉ có quy mô 450 triệu thôi, đầu tư nhiều như vậy quá rồi. Một hơi cho hắn ta 300 triệu, hắn ta còn không biết phải tiêu thế nào cho hết. Nhưng Trương Dịch lại vỗ vai hắn ta, cười nói, sau này công ty các anh cứ đưa sữa bột lạc đà lên bán trên Taobao, cho các anh vị trí quảng cáo giới thiệu tốt nhất. Anh không phải nói sữa bột lạc đà là đồ tốt sao?
chỉ là ở trong nước ít người dùng thôi. Anh cứ yên tâm, chỉ cần đồ tốt, cộng thêm sự hỗ trợ mạnh mẽ của tao bao chúng tôi, thứ này nhất định sẽ bán chạy. Lý Kiếm kích động liên tục gật đầu. Chỉ cần có lưu lượng và vốn đầu tư, dù là sản phẩm rác rưởi đến mấy cũng có thể bán được giá tốt. Huống hồ sữa bột lạc đà của công ty bọn họ thực sự là đồ tốt, cho nên không lo không có cách kiếm tiền. Trương Dịch, tôi thực sự không biết phải cảm ơn cậu như thế nào. Giọng Lý Kiếm run rẩy. Nhưng Trương Dịch lại lắc đầu, anh Kiếm, lúc tôi mới vào trốn công sở, anh là người chăm sóc tôi nhiều nhất, bồi dưỡng tôi thành người. Cho nên hôm nay tất cả những thứ này đều là anh xứng đáng được hưởng. Trương Dịch làm người, không tốt không xấu, ăn một bữa cơm nhất định phải trả, thù hằn nhỏ nhất định phải báo. Với kẻ thù, hắn tàn nhẫn hơn bất kỳ ai. Nhưng những người đối xử tốt với hắn cũng sẽ báo đáp gấp 10 gấp trăm lần. Chớp mắt một cái, Lý Kiếm vốn không ai hỏi đến, đột nhiên được 3 vị đại lão hàng đầu giới thương mại Thiên Hải quan tâm. Điều này khiến hắn ta trở thành người mà mọi người đều ghen tị và nhiều người đã bắt đầu động não, sau này phải bám chặt lấy Lý Kiếm. Hắn ta làm ăn gì không quan trọng là mối quan hệ của hắn ta với Trương Dịch. Nếu có thể thông qua Lý Kiếm mà có một chút liên hệ với Trương Dịch thì sau này làm ăn sẽ có lợi ích rất lớn. Cả hội trường chỉ có 4 người cảm thấy như rơi vào hầm băng, vô cùng khó chịu. Đó chính là Lục Chính Hào, Âu Ngọc Kiệt, Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ. Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ thấy tình hình không ổn, sợ đến mức chân mềm nhũn. Tổng giám đốc Lưu, chúng ta phải làm sao bây giờ? Anh nói xem Trương Dịch có thể coi chúng ta như một cái rắm rồi thả đi không? Trong mắt Trần Văn Đạo ánh lên nỗi sợ hãi. Lưu Loan Kỳ nuốt nước bọt, lúc này hắn ta cảm thấy cổ họng khô khốc, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Đẹp mặt lắm, chúng ta vẫn nên chuồn sớm đi thôi. Những nhân vật nhỏ bé như chúng ta, hắn chắc chắn sẽ không để trong lòng. Nhưng mà, nếu chúng ta chạy mất, hắn không quên thì sao? Còn không bằng bây giờ đi cầu xin tha thứ, biết đâu thấy nhiều đồng nghiệp như vậy, hắn sẽ tha cho chúng ta một ngựa. Anh điên rồi à? Không thấy lúc hắn đối phó với tập đoàn Vinh Tín tàn nhẫn đến mức nào sao? Bây giờ giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín đang giảm điên cuồng. Tha cho chúng ta, hắn còn là cá mập trong giới tài chính không? Hai người hồn vía lên mây, không biết lúc này nên làm gì. Âu Ngọc Kiệt căng thẳng nhìn Lục Chính Hào, chúng ta. Lời nói của cô ta có chút do dự. Bây giờ đắc tội với Trương Dịch, còn không biết sẽ thế nào đây. Cô ta rốt cuộc nên tiếp tục theo Lục Chính Hào, hay là chọn tái hôn với Lý Kiếm. Rốt cuộc lựa chọn nào mới có thể khiến cô ta thu được lợi ích lớn hơn, cô ta phải cân nhắc cho rõ ràng. Còn nhìn lại Trương Dịch, hắn ta đã cười nói vui vẻ với Tô Minh Ngọc, Hàn Vũ Nặc và Lý Kiếm, dường như đã quên hết chuyện bên này rồi. Hoặc là, hắn đã mặc kệ mấy người này rồi. Trong 4 người, Lục Chính Hào mới là người sợ hãi nhất. Bởi vì quy mô tập đoàn của hắn ta là lớn nhất, hơn nữa có thể nói là hoàn toàn dựa vào tập đoàn thịnh thế mà tồn tại. Một khi Trương Dịch muốn chơi hắn ta thì chỉ trong phút mốt là có thể khiến hắn ta chết tươi. Môi hắn ta khô khốc, mặc dù trong lòng sợ đến mức không chịu được nhưng vì tài sản của mình, hắn ta vẫn cố nặn ra nụ cười đi về phía Trương Dịch. Tổng giám đốc Trương, anh xem chuyện vừa rồi, cút. Nụ cười trên mặt Trương Dịch lập tức biến thành ghét bỏ, quát lớn với hắn ta. Sau đó, giây tiếp theo, hắn lại cười nói với Lý Kiếm và những người khác về những chuyện thú vị khi làm việc. Đổi mặt nhanh như vậy thực sự khiến người ta cảm thấy sợ hãi. Biểu cảm ghét bỏ trần trụi đó, đã ghét đến mức không thể ghét hơn được nữa rồi. Lòng Lục Chính Hào hoàn toàn nguội lạnh. Nhìn biểu cảm của Trương Dịch, hắn ta biết sau này hắn chắc chắn sẽ không tha cho công ty của mình. Trước đó Trương Dịch đã nói, muốn khiến cả 4 người bọn họ đều xong đời. Tổng giám đốc Trương, vừa rồi tôi không biết là anh. Nếu biết là anh thì dù thế nào tôi cũng không dám nói chuyện với anh như vậy. Lục Chính Hào run rẩy, vội vàng giải thích với Trương Dịch. Trương Dịch nhíu mày, đầy vẻ không kiên nhẫn. Tô Minh Ngọc lạnh lùng nói, không thấy chúng tôi đang nói chuyện sao, anh không có chút lễ phép nào hết. Lục Chính Hào cố nén nỗi sợ hãi trong lòng, giọng khàn khàn nói, Tổng giám đốc Tô, tôi chỉ muốn giải tỏa hiểu lầm với Tổng giám đốc Trương. Trương Dịch có chút khó chịu, vừa ôm Tô Minh Ngọc vừa nói, đối tượng hợp tác của anh ít nhất phải đảm bảo được đạo đức cơ bản khi làm người. Loại rác rưởi như hắn ta, nhìn thôi anh cũng thấy ghê tởm. Tô Minh Ngọc gật đầu, được, sau khi về em sẽ bắt đầu tiến hành giải trừ hợp đồng với bọn họ. Không, các người không thể làm như vậy, đây chỉ là hiểu lầm, tôi không có ác ý. Hơn nữa tôi và vợ của Lý Kiếm cũng trong sạch. Lục Chính Hào sốt ruột, hét lớn. Sắc mặt Lý Kiếm lại tái mét. Chết tiệt, lúc này còn đến moi móc vết thương của tôi. Lão Lý, anh nói giúp tôi một câu đi, dù sao chúng ta cũng là bạn học nhiều năm rồi, anh giúp tôi đi. Lục Chính Hào nhìn về phía Lý Kiếm nói.
Lý Kiếm nhìn Lục Chính Hào, hít sâu một hơi. Hắn ta thực sự muốn mắng đối phương một trận, chết tiệt, anh đã ngủ với vợ tôi rồi, bây giờ còn muốn tôi giúp anh, thật sự coi tôi là rùa đen à? Nhưng mà có quá nhiều người ở đây, Lý Kiếm không tiện nói ra. Hắn ta chỉ nhìn Lục Chính Hào, sau đó mỉm cười, giơ ly rượu về phía đối phương, rất thoải mái uống một ngụm. Nhân viên bảo vệ bên kia nghe thấy tiếng ồn ào ở đây, một lần nữa chạy đến. Lại là anh. Tổ trưởng cau mày nhìn Lục Chính Hào. Sau đó hắn ta nhìn thấy Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, trên khuôn mặt lạnh lùng lập tức nở nụ cười nịnh nọt. Hóa ra tổng giám đốc Tô và chủ tịch Hàn cũng ở đây, vị này là. Hắn ta nhìn thấy Trương Dịch ở giữa hai người phụ nữ, trong mắt đầy vẻ kinh ngạc. Đây là tổng giám đốc Trương Dịch của chúng tôi. Tô Minh Ngọc giới thiệu. Khuôn mặt của tổ trưởng càng thêm cung kính, tổng giám đốc Trương, chào anh. Trương Dịch dùng cằm chỉ vào Lục Chính Hào, hắn ta cứ ở đây làm phiền chúng tôi nói chuyện, có thể đuổi hắn ta ra ngoài không? Tổ trưởng không chút do dự gật đầu, được. Sau đó hắn ta vẫy tay, lập tức có 4 người đi tới, khiêng Lục Chính Hào lên. Cho dù là hội thương thì cũng chia ra cấp bậc. Tập đoàn Thịnh Thế và tập đoàn Vinh Tín, đó là giới hạn tuyệt đối của giới thương nhân ở thành phố Thiên Hải. Không nói gì khác, chỉ lấy hội thương Trung Thu lần này làm ví dụ. Trên danh nghĩa là do Viên Chí Quốc tổ chức nhưng tiền thì đều do tập đoàn Thịnh Thế bỏ ra. Lục Chính Hào bị cưỡng chế đuổi ra ngoài, vẫn không quên hét lớn với Trương Dịch và những người khác, tổng giám đốc Trương, hiểu lầm, hiểu lầm. Hiểu lầm cái đầu anh. Trương Dịch khinh thường nhếch mép. Đột nhiên khóe miệng hắn nở một nụ cười xấu xa, nói bên tai Lý Kiếm, hay là tôi nghĩ cách để vợ hắn ta cũng đi cùng anh, coi như là trả thù. Mắt Lý Kiếm sáng lên, lúc đầu thực sự có chút động lòng, nhưng sau khi suy nghĩ một chút thì vẫn từ chối. Thôi đi, vợ cả của hắn ta cũng không ra gì, khụ khụ khụ, ý tôi là nói tôi là một quân tử, sao có thể làm chuyện như vậy. Trương Dịch tỏ vẻ hiểu rõ, giơ ngón tay cái lên, quả nhiên anh là người thanh cao. Hai người bạn già nhìn nhau cười, vẫn hài hước ăn ý như hồi còn làm việc cùng nhau. Lúc này Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ cảm thấy như thế nào? Giống như hai chú cừu non, đột nhiên nhìn thấy một chú cừu non khác bên cạnh mình bị sư tử cắn chết, sau đó ăn từng miếng một trước mặt chúng. Chúng sợ hãi run rẩy, vừa sợ vừa không dám rời đi, chỉ có thể cầu nguyện con mãnh thú này thương xót. Nhưng mà, sư tử khi nào mới buông tha miếng thịt bên miệng? Trương Dịch vừa nói chuyện vừa tùy tiện chỉ vào hai người họ, không cố ý hạ giọng nói, Minh Ngọc, ngày mai về giải quyết luôn công ty của hai người này cho anh, dùng thủ đoạn gì tùy em. Trương Dịch nhẹ nhàng nói muốn diệt công ty của Lưu Loan Kỳ và Trần Văn Đạo, dường như chỉ nhẹ nhàng như phủi bụi trên quần áo. Tô Minh Ngọc mỉm cười, được. Chỉ một chữ rất đơn giản nhưng lại khiến hai ông chủ Lưu Loan Kỳ và Trần Văn Đạo như rơi vào hầm băng. Tổng giám đốc Trương, tổng giám đốc Tô, chúng tôi. Hai người đã không biết phải làm sao, muốn cầu xin tha thứ nhưng người ta nào để họ vào mắt. Lúc này, bên tai họ truyền đến một tiếng quát lớn. Hừ, còn không đi, hay là muốn bảo vệ đuổi các người ra ngoài. Hai người quay đầu nhìn lại, hóa ra là ông chủ của một công ty khác ở thành phố Thiên Hải. Những người khác cũng ùa vào, tranh nhau đánh kẻ yếu để lấy lòng Trương Dịch. Đúng vậy, các người dám vô lễ với tổng giám đốc Trương, đúng là tự tìm đường chết. Mau cút đi, nếu không phải Lý Kiếm giúp các người thì các người có thể làm được như ngày hôm nay không? Hừ, qua cầu rút ván, bây giờ các người đáng bị như vậy. Một đám người chỉ trích Trần Văn Đạo và Lưu Loan Kỳ. Khuôn mặt của hai người đã không còn chút máu, thất hồn lạc phách bị đẩy đuổi đi. Nhưng có một người, Trương Dịch không vội đuổi cô ta đi. Vợ của Lý Kiếm, Âu Ngọc Kiệt vẫn đứng ở đây. Hắn không định tự mình xử lý người phụ nữ này mà muốn xem thái độ của Lý Kiếm. Dù sao thì một bà chủ tiệm làm đẹp nhỏ bé, đối với Trương Dịch mà nói thì chẳng đáng là gì. Thậm chí đích thân xử lý cô ta còn làm tổn hại nghiêm trọng đến danh tiếng của hắn. Âu Ngọc Kiệt tận mắt chứng kiến Lục Chính Hào, người mà cô ta vô cùng ngưỡng mộ, bị Trương Dịch dọa sợ đến chết khiếp, lúc này cũng toát mồ hôi lạnh. Nhưng cô ta vẫn nắm chặt ly rượu vang trong tay, chưa mất đi chút hy vọng cuối cùng. Hy vọng cuối cùng của cô ta chính là Lý Kiếm bên cạnh Trương Dịch. Bây giờ họ vẫn chưa ly hôn, vì vậy hai người vẫn là vợ chồng hợp pháp. Nếu bây giờ cô ta quay lại, chẳng phải có thể sở hữu mạng lưới quan hệ khổng lồ của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế sao? Lục Chính Hào là cái gì chứ? Lúc này trong mắt cô ta, hắn ta và Lý Kiếm căn bản không cùng một đẳng cấp. Người chồng vô dụng vì làm ăn thất bại, bị cô ta lạnh nhạt, khinh thường. Lúc này hình ảnh của hắn ta đột nhiên trở nên huy hoàng và cao lớn. Chồng à, sao anh chưa bao giờ nói với em rằng Trương Dịch bây giờ là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế vậy? Thật là, khiến em lo lắng cho công việc kinh doanh của anh. Không phải, cũng đỡ phải đi tìm Lục Chính Hào đầu tư cho anh.
Âu Ngọc Kiệt nở nụ cười tươi tắn bước tới chỗ mọi người. Nhìn dáng vẻ đó, rõ ràng là muốn hòa nhập một cách rất tự nhiên vào vòng tròn này. Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc, hai nữ cường nhân trong giới thương mại của thành phố Thiên Hải đều là thần tượng trong lòng cô ta. Còn có cả Trương Dịch, người giàu nhất thành phố Thiên Hải cũng ở đây. Nếu có thể hòa nhập một cách tự nhiên vào vòng tròn của họ, sau này cô ta cũng sẽ trở thành quý bà hàng đầu của xã hội thành phố Thiên Hải. Nghĩ đến cảnh sau này ra ngoài, mọi người sẽ gọi cô ta là bà chị dâu của chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, hoặc bạn thân của Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc, cô ta vô cùng mong đợi. Đến lúc đó, tiệm làm đẹp của cô ta chắc chắn sẽ đông nghịt khách, mở 100 chi nhánh cũng không thành vấn đề. Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc không nói gì, chỉ nhìn Lý Kiếm với ánh mắt dò xét. Rốt cuộc nên làm thế nào, phải do hắn ta lựa chọn. Lý Kiếm nhìn vợ mình, trong mắt hiện lên một tia tự giễu. Hắn ta đã nhiều năm không nhìn thấy nụ cười của cô ta rồi. Không ngờ hôm nay, lại nhờ phúc của Trương Dịch mà cô ta nở nụ cười với mình, thật là có chút châm biếm. Vậy thì thật vất vả cho em rồi, Lý Kiếm nói. Ánh mắt Âu Ngọc Kiệt lộ vẻ hy vọng, cô ta kích động bước lên một bước, không có, vì gia đình của chúng ta, đây là điều em nên làm. Trong mắt Lý Kiếm tràn đầy vẻ khinh thường, phải không? Vì gia đình của chúng ta, vất vả đến mức lên giường với Lục Chính Hào. Sống chung lâu như vậy, em đúng là đã bỏ ra rất nhiều công sức. Khuôn mặt Âu Ngọc Kiệt khoảnh khắc trở nên tái mét. Lúc đầu, để ép Lý Kiếm ly hôn, cô ta đã trực tiếp chuyển đến sống cùng Lục Chính Hào. Tuy nhiên, ngay cả khi không phải để ly hôn, cô ta cũng sẽ làm như vậy. Bởi vì người chồng Lý Kiếm này, trong lòng cô ta đã là một kẻ vô dụng không có tư cách chỉ trích cô ta. Chỉ có thể trơ mắt nhìn cô ta đội cho hắn ta một chiếc mũ xanh lá cây. Trong lúc hoảng loạn, cô ta vội vàng giải thích, không phải như anh nghĩ đâu. Em và hắn ta chỉ là bạn bình thường thôi. Khoảng thời gian đó tình cảm của chúng ta có chút vấn đề nhưng em cũng không rõ vấn đề nằm ở đâu. Vì vậy, em đã chuyển đến đó ở một thời gian, để bình tĩnh lại, nhưng em và hắn ta trong sạch. Lý Kiếm cười lạnh hai tiếng, trong sạch, em dám nói mình chưa từng ngủ với hắn ta không? Thì nhiều nhất cũng chỉ nằm cạnh nhau trò chuyện thôi. Tình bạn của chúng em rất trong sáng, sẽ không vượt quá giới hạn. Lý Kiếm không tin một chút nào, hắn ta đã 50 tuổi rồi, chứ không phải là thiếu niên chưa hiểu chuyện. Âu Ngọc Kiệt gần như muốn khóc, cô ta không muốn bỏ lỡ cơ hội tốt như vậy, trở thành quý bà hàng đầu của xã hội thành phố Thiên Hải. Em thề, chỉ có một lần thôi, Lý Kiếm, anh tha thứ cho em được không? Vì con gái của chúng ta mà, em và hắn ta thực sự chỉ có một lần thôi. Khóe miệng Lý Kiếm hiện lên một nụ cười lạnh. Hắn ta từ từ nhắm mắt lại, rốt cuộc là em thấy anh ngu ngốc, hay là em tự thấy mình ngu ngốc? Hắn ta lập tức mở mắt ra, lạnh lùng nhìn người phụ nữ trước mặt. Tình cảm vợ chồng nhiều năm, đã trở thành tình thân. Mà tình thân này, lại bị chính cô ta tự tay phá hủy. Vì vậy, lúc này Lý Kiếm không còn lưu luyến người phụ nữ này chút nào. Anh đã ký xong thỏa thuận ly hôn rồi, tuần sau gặp nhau ở cục dân chính. Nếu em không đến, chúng ta sẽ gặp nhau ở tòa án. Vừa rồi không phải em đã khởi kiện rồi sao, cũng đỡ phiền phức cho chúng ta. Nói đến đây, Lý Kiếm nhìn về phía Trương Dịch bên cạnh. Trương Dịch, cậu có thể giúp tôi một việc nữa không? Trương Dịch đang hăng say xem kịch vui, vội vàng cười gật đầu. Không vấn đề, anh Kiếm cứ thoải mái sai bảo. Lý Kiếm nghiến răng, dùng sức nói, vì cậu đã xử lý 3 người kia rồi, vậy thì tiện thể cho người phụ nữ này cũng được hưởng bài học thích đáng đi. Đàn ông độ lượng cái nỗi gì chứ? Lý Kiếm lăn lộn trong thương trường nhiều năm như vậy, tuy không phải là kẻ tiểu nhân xảo trá nhưng đối với những người đã từng làm tổn thương hắn ta thì tuyệt đối sẽ không nương tay. Vì Âu Ngọc Kiệt đã chọn từ bỏ hắn ta và con gái, khiến hắn ta trở thành trò cười của giới thương nhân thành phố Thiên Hải, khiến tâm hồn non nớt của con gái bị tổn thương. Vậy thì trong mắt Lý Kiếm, cô ta chính là một người phụ nữ độc ác. Không có sự tha thứ nào cả, chỉ có sự trả thù hả hê. Âu Ngọc Kiệt trợn tròn mắt, không dám tin nhìn Lý Kiếm, hét lên sắc nhọn, Lý Kiếm, tôi đã làm vợ anh 20 năm, anh đối xử với tôi như vậy sao? Anh là đồ súc sinh, đồ khốn nạn. Cô ta biết mình xong rồi, chỉ cần Trương Dịch nói một câu, tiệm thẩm mỹ viện này của cô ta chắc chắn sẽ xong đời. Sức mạnh của tiền bạc, gần như có thể hủy diệt bất cứ thứ gì. Âu Ngọc Kiệt điên cuồng xông tới tát Lý Kiếm. Trương Dịch nhìn cảnh này mà cảm khái vô hạn. Nhìn xem, đây chính là bộ dạng của loại đàn bà không biết xấu hổ. Rõ ràng là mình làm sai, còn có thể lý lẽ đanh thép. Rõ ràng là mình ngoại tình trước, còn có thể mắng người khác là đồ khốn nạn. Anh Kiếm, chuyện này cứ để tôi lo, tôi có thể đảm bảo với anh, chỉ cần cô ta còn ở Giang Nam, từ nay về sau cho dù có mở tiệm gội đầu, tôi cũng sẽ khiến cô ta không có làm ăn nổi.
Trương Dịch nói một cách hả hê. Không, các người không thể đối xử với tôi như vậy. Âu Ngọc Kiệt vừa khóc vừa chảy nước mũi nước mắt, điên cuồng đánh Lý Kiếm. Lý Kiếm nắm lấy cánh tay cô ta, lạnh mặt hét lên, bảo vệ, ở đây có một người phụ nữ điên, mau đuổi cô ta ra ngoài. Bảo vệ nhanh chóng chạy đến, tóm lấy Âu Ngọc Kiệt ném ra ngoài. Trận gió tanh này cuối cùng cũng kết thúc. Đợi đến khi bên này ầm ĩ xong, tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm về phía Trương Dịch. Ba ông trùm hàng đầu giới thương nhân thành phố Thiên Hải đều ở đây, bên cạnh còn có một ông chú trung niên Lý Kiếm. Không biết bao nhiêu người hâm mộ Lý Kiếm đến nỗi mắt đỏ ngầu. Trương Dịch ngáp một cái, cười ôm lấy lưng Lý Kiếm, anh Kiếm, chúng ta sang bên kia tiếp tục trò chuyện. Không ổn lắm đâu, hôm nay anh hẳn là rất bận mới đúng. Dịp quan trọng như vậy, Lý Kiếm có chút ngượng ngùng. Không sao không sao, họ trong mắt tôi nào có quan trọng bằng anh. Trương Dịch cười nói. Đây không phải là hắn cố ý nói lời nịnh nọt gì. Trong giới thương nhân thành phố Thiên Hải, hắn chính là rồng đầu. Chỉ có người khác đến nịnh nọt hắn, chứ hắn cần gì phải chủ động lấy lòng người khác. Còn về Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, hai người phụ nữ này thì nhìn nhau như muốn ăn tươi nuốt sống đối phương. Hai người không hẹn mà cùng lúc mím môi, giống như vận động viên thể thao đang khởi động trước trận đấu. Đứng thẳng người, khoe dáng, ánh mắt sắc bén nhìn chằm chằm vào nhau. Tô Minh Ngọc mở lời trước, không ngờ tập đoàn Vinh Tín sắp xong đời rồi. Cô còn có tâm tư đến đây quyến rũ đàn ông. Có phải cô cho rằng như vậy thì có thể khiến công ty của mình khởi sắc không? Tôi khuyên cô đừng mơ mộng, việc thâu tóm tập đoàn Vinh Tín nhất định sẽ tiếp tục tiến hành. Cho dù cô có cởi hết đồ rồi dâng mình cho Trương Dịch, cũng sẽ không thay đổi được gì. Ánh mắt Hàn Vũ Nặc lóe lên một tia sắc bén nhưng lại che miệng cười khúc khích, gọi là cho dù sao. Chuyện mà cô nói, đã sớm xảy ra rồi. Sao nào, chẳng lẽ cô và hắn còn chưa ngủ với nhau? Sắc mặt Tô Minh Ngọc lập tức trở nên lạnh lẽo. Hàn Vũ Nặc thấy sự thay đổi của cô ta, lập tức đắc ý hẳn lên. Chẳng lẽ cô thật sự cho rằng, chỉ với Tô Minh Ngọc cô thì có thể nắm hắn trong lòng bàn tay sao? Thật là ngây thơ, nhưng tôi nói cho cô biết, quan hệ của tôi và Trương Dịch phức tạp hơn cô tưởng tượng nhiều. Tập đoàn Vinh Tín ấy, vốn dĩ là thứ tôi muốn tặng cho hắn. Cô ta đắc ý nói với Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc đã sớm nghi ngờ Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc có quan hệ, chỉ là nghe Hàn Vũ Nặc khoe khoang như vậy với mình, cô vẫn có chút ghen tị. Nhưng trước mặt Hàn Vũ Nặc, cô nhanh chóng bình tĩnh lại. Thua người không thua trận, khí thế không thể để đối phương lấn át được. Hừ, đàn ông ấy mà, có mấy ai không háo sắc chứ? Đàn ông cả đời chỉ chung thủy với một người phụ nữ thì chắc chắn chẳng có bản lĩnh gì. Phụ nữ của Trương Dịch nhiều lắm, thêm cô cũng chẳng nhiều, bớt cô cũng chẳng ít. Cô ta vừa nói vừa đưa tay vuốt ve trước ngực mình, khoe sợi dây chuyền kim cương hồng vô cùng đắt giá. Đó là thứ Trương Dịch đã tặng cô ta. Nhưng tài sản quan trọng nhất của Trương Dịch, tập đoàn Thịnh Thế thì vẫn luôn do tôi quản lý. Cô ta nhìn Hàn Vũ Nặc đầy khiêu khích. Hàn Vũ Nặc nhíu mày. Quả thật, điểm mà Tô Minh Ngọc nói này là điều cô ta cũng không thể phủ nhận. Tô Minh Ngọc được Trương Dịch trao cho gần như toàn bộ quyền lực tài chính của tập đoàn Thịnh Thế, nghe nói trừ khi cô ta làm sai quá mức, khiến tập đoàn gặp khủng hoảng lớn. Còn không thì Trương Dịch tuyệt đối sẽ không can thiệp vào công việc của tập đoàn. Mối quan hệ tin tưởng này không chỉ đơn giản là giữa người ủy thác và người quản lý chuyên nghiệp có thể có. Chỉ có người thân thiết nhất mới có thể ủy thác như vậy. Cô ta khẽ hừ một tiếng, trong mắt lóe lên một tia sáng. Vậy thì cô phải cẩn thận một chút rồi. Biết đâu có ngày cô làm không tốt thì vị trí thư ký chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế sẽ đổi thành của tôi. Tô Minh Ngọc lạnh lùng quát, cô nằm mơ. Nhưng sau khi nghe những lời này, lòng bàn tay cô không tự chủ được mà nắm chặt lại. Hàn Vũ Nặc là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, quả thật là người có năng lực kinh doanh ngang ngửa cô. Bây giờ cô ta lại trở thành người phụ nữ của Trương Dịch, không nghi ngờ gì nữa là đã lay động vị trí của Tô Minh Ngọc, khiến cô nảy sinh cảm giác khủng hoảng. Bên này, hai người phụ nữ đấu đá ngấm ngầm. Còn Trương Dịch thì cùng Lý Kiếm vừa uống rượu, vừa trò chuyện về những chuyện đã qua trong những năm qua, cũng như những chuyện thú vị khi còn làm việc cùng nhau. Thôi, thời gian trôi nhanh quá, chỉ mới 3 năm ngắn ngủi, thế mà cậu đã đột nhiên trở thành chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, thật khiến người ta phải cảm thán. Lý Kiếm nâng ly rượu, mặt đỏ bừng, hôm nay hắn ta rất vui, thậm chí có thể nói là ngày vui nhất trong những năm qua, vì vậy đã uống hơi nhiều. Thời thế tạo anh hùng, nhiều chuyện trên đời này khó mà nói hết được. Trương Dịch mỉm cười, nói qua loa cho xong chuyện. Hắn vừa nói, thỉnh thoảng lại liếc nhìn hai người phụ nữ đang đấu khẩu ở đằng kia. Hai nữ hoàng giới thương nhân thành phố Thiên Hải, vì hắn mà ghen tuông đấu đá, cảnh tượng này chỉ cần nhìn thôi cũng khiến hắn thấy vui vẻ. Nguyên bản là mỹ nữ băng sơn không sợ trời không sợ đất Tô Minh Ngọc, cũng vì sự xuất hiện của kẻ địch mạnh là Hàn Vũ Nặc, mà trở nên không ổn định về mặt cảm xúc.
Hai người không biết đã nói gì đó, một lúc sau, Tô Minh Ngọc tức giận cầm ly rượu quay người bỏ đi. Chỉ còn lại Hàn Vũ Nặc cầm ly rượu, vẻ mặt đắc ý đứng tại chỗ. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt. Nói về năng lực kinh doanh, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc có thể chỉ ngang nhau. Nhưng nói về đấu khẩu, Hàn Vũ Nặc chắc chắn hơn Tô Minh Ngọc. Điều này không liên quan đến năng lực, mà liên quan đến quá trình trưởng thành của hai người. Tô Minh Ngọc nắm giữ đại quyền trong tập đoàn Thịnh Thế, có Trương Dịch làm chỗ dựa, không ai dám chống đối cô, càng không có ai cãi nhau với cô. Nhưng Hàn Vũ Nặc những năm nay có thể dựa vào 5% cổ phần mà ngồi vững vị trí chủ tịch thì không thể không khéo léo ứng phó, còn phải đối mặt với một số lời nghi ngờ. Rèn luyện như vậy, khả năng ăn nói của cô ta chắc chắn phải tốt hơn nhiều. Ít nhất về mặt đấu khẩu, cô ta thành thạo hơn Tô Minh Ngọc rất nhiều, Trương Dịch đã đích thân trải nghiệm điều này. Nhưng hôm nay, có vẻ như cô ta thể hiện hơi quá đà. Trương Dịch cầm ly rượu vang đỏ, trong mắt mang theo vẻ thích thú. Để vội vàng chứng minh quan hệ của mình và Trương Dịch, Hàn Vũ Nặc không hỏi ý kiến Trương Dịch, đã thân mật với hắn ta như vậy tại hội chợ Trung Thu. Còn cùng Tô Minh Ngọc tranh giành tình cảm, khiến cô không vui. Nhưng đối với Trương Dịch hiện tại, chắc chắn địa vị của Tô Minh Ngọc cao hơn. Bởi vì cô đã trao lần đầu tiên cho Trương Dịch, hơn nữa còn tận tụy quản lý mọi công việc của tập đoàn Thịnh Thế. Vì vậy, hành động của Hàn Vũ Nặc có phần chơi với lửa. Con thú cưng không nghe lời, đến lúc phải dạy dỗ rồi. Trương Dịch từ từ đặt ly xuống. Đứng trước bồn rửa tay trong nhà vệ sinh, Hàn Vũ Nặc lấy son môi từ trong túi xách ra, đắc ý thoa lên môi. Vừa nãy vì uống rượu nên màu son đã nhạt đi. Tô Minh Ngọc, con nhóc này còn muốn đấu với tôi sao? Hừ, về chuyện đàn ông, cô còn kém tôi cả 100 năm nữa. Cô ta nháy mắt với chính mình trong gương, cười đắc ý. Cạch, cánh cửa sau lưng đột nhiên mở ra. Sau đó, một giọng đàn ông rất đột ngột vang lên, rất có kinh nghiệm về đàn ông, em có vẻ rất đắc ý nhỉ. Hàn Vũ Nặc giật mình, thỏi son đắt tiền trên tay rơi xuống bồn rửa tay. Nhưng khi cô ta nhìn rõ người đàn ông đi vào trong gương là Trương Dịch, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Anh đến đây làm gì vậy? Đây là nhà vệ sinh nữ. Trương Dịch nhìn Hàn Vũ Nặc từ trên cao xuống. Một chiếc váy dạ hội màu đen, cúi người nằm trên bồn rửa tay đối diện với gương, lúc này thân hình hoàn thành hình chữ S cong vút. Vòng một căng tròn lộ ra trước mặt Trương Dịch qua lớp váy mỏng, độ cao vừa phải. Đi lên nữa, lại gầy đi một cách kinh ngạc, vòng eo thon thả có thể bóp bằng một tay. Con hồ ly tinh này, ngay cả một động tác trang điểm đơn giản cũng vô cùng quyến rũ. Đến để trừng phạt em. Trương Dịch cười lạnh, sau đó đưa tay ra, trực tiếp ôm lấy eo cô ta rồi áp sát vào. Hôm nay em có vẻ rất ngông cuồng nhỉ, thậm chí còn dám tự ý khiêu khích. Trương Dịch thấu đến bên tai cô ta nói một cách sâu sắc. Giọng nói trầm ấm mang theo sức hấp dẫn chết người, chỉ số hấp dẫn 150 không có người phụ nữ nào có thể từ chối, huống chi lại ở tư thế như thế này. Tai của Hàn Vũ Nặc rất nhạy cảm, bị Trương Dịch thổi gần như vậy, lúc đó cơ thể liền mềm nhũn, vô lực nằm trên bồn rửa tay. Em không có. Cô ta hoảng loạn giải thích. Trương Dịch hơi nhếch mép, còn dám cãi với anh sao? Xem ra hôm nay không dạy dỗ em một trận ra trò, em không biết rõ vị trí của mình rồi. Em nhớ cho anh, em là đồ của anh, nếu không nghe lời, sẽ bị chủ nhân dạy dỗ thật đau. Trương Dịch nói xong, thành thạo vén chiếc váy dài màu đen lộng lẫy của cô ta lên. Lúc này, bên ngoài đột nhiên truyền đến tiếng phụ nữ. Hàn Vũ Nặc sợ đến mức mặt đỏ bừng, Trương Dịch cũng quá táo bạo rồi, thật không ngờ lại ở nơi như thế này. Trương Dịch nhanh nhẹn bế cô ta lên, sau đó lẻn vào một nhà vệ sinh bên cạnh. Nhà vệ sinh của khách sạn 5 sao này rất rộng rãi, bên trong có không gian rất lớn, khoảng chục mét vuông, trang trí bên trong chủ yếu là màu vàng và trắng, đốt trầm hương thơm ngát, không có mùi lạ. Trương Dịch đặt Hàn Vũ Nặc lên bồn cầu, sau đó bắt đầu một bộ ba chất lượng. Bên ngoài là tiếng phụ nữ trò chuyện, gần trong gang tấc. Điều này càng khiến hai người cảm thấy kích thích khác thường. Bỏ qua 10 vạn chữ ở đây. Em phải nhớ, anh cho em thì em mới được lấy, anh không cho, em không được tranh giành. Trương Dịch cắn vào tai Hàn Vũ Nặc cảnh cáo. Hàn Vũ Nặc như thể đang ở giữa biển lớn, còn bản thân cô ta chính là một con thuyền nhỏ đơn độc, chịu đựng sự xâm lấn của cơn bão, bất cứ lúc nào cũng có thể bị lật úp. Nhưng khi cơn sóng thần cao ngất ngưởng ập đến, cũng khiến cô ta cảm nhận được niềm vui chưa từng có. Em biết rồi, chủ nhân, tôi sai rồi, xin anh tiếp tục trừng phạt Vũ Nặc đi. Cô ta vừa khóc vừa hét lên. Một lúc lâu sau, Trương Dịch chỉnh đốn lại quần áo, nhân lúc bên ngoài không có ai thì tự nhiên rời khỏi nhà vệ sinh. Hắn quay đầu nhìn lại nhà vệ sinh, có lẽ cô ta phải mất một lúc nữa mới có thể bình tĩnh lại. Đến đại sảnh, Tô Minh Ngọc ngồi một bên, thỉnh thoảng trò chuyện đôi câu với một vài thương gia giàu có ở Thiên Hải. Có thể thấy,
lúc này cô đã điều chỉnh lại trạng thái. Dù sao cũng là nữ cường nhân, không thể vì chuyện nhỏ nhặt như vậy mà ảnh hưởng đến biểu hiện của cô trong hoàn cảnh này. Tất nhiên, Trương Dịch biết, lúc này trong lòng cô chắc chắn đầy oán niệm. Trương Dịch suy nghĩ một chút, nhận lấy một ly rượu mạnh từ tay người phục vụ rồi đi về phía cô. Thấy Trương Dịch đến, Tô Minh Ngọc nhếch mép, cố ý rời mắt sang một bên không nhìn hắn. Trương Dịch cười ngồi xuống bên cạnh cô. Sao sắc mặt khó coi thế, đứa nào không có mắt chọc giận em vậy, để anh đi dạy dỗ nó cho em. Đã dạy dỗ rất nặng tay rồi. Tô Minh Ngọc cười lạnh lùng, không có chuyện gì, em rất tốt. Trương Dịch gật đầu, nhấp một ngụm rượu rồi nói, vậy thì anh yên tâm rồi. Nói xong, tay phải liền vòng qua eo Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc vặn eo né tránh nhưng thân thủ của Trương Dịch nhanh nhẹn như vậy, làm sao cô có thể né được. Vì vậy, cô vẫn bị bàn tay to lớn của Trương Dịch kéo lại. Tô Minh Ngọc vẫn chưa hết giận. Hôm nay nhìn thấy Trương Dịch và kẻ thù không đội trời chung của cô là Hàn Vũ Nặc thân mật như vậy, cô đã tức điên lên. Hơn nữa còn bị Hàn Vũ Nặc chọc tức trước mặt cô thật muốn cắn chết Trương Dịch, nuốt chửng hắn một cách mạnh mẽ. Trương Dịch nhìn cô mặt lạnh không thèm nhìn mình, đột nhiên thở dài não nề. A Ngọc, anh tưởng rằng nếu là em thì có thể hiểu được anh. Tô Minh Ngọc cau mày, hiểu. Biểu cảm của Trương Dịch trở nên nghiêm túc. Em hẳn phải hiểu, với thực lực hiện tại của chúng ta, muốn thôn tính tập đoàn Vinh Tín không phải là chuyện có thể hoàn thành trong một sớm một chiều. Dù sao thì quy mô của họ cũng rất lớn. Nếu muốn triệt để loại bỏ mối họa ngầm này, anh chỉ có thể chọn ra tay từ ông chủ của họ. Hạ gục Hàn Vũ Nặc thực ra đều là vì sự phát triển của tập đoàn Thịnh Thế. Biểu cảm của Tô Minh Ngọc hơi thay đổi. Xét về kết quả, đúng là vì sự sắp xếp của Trương Dịch khiến tập đoàn Vinh Tín nhượng lại nguồn hàng đồ uống, làm ăn phát đạt cho Thịnh Thế tử nghiệp. Trương Dịch thấy vẻ mặt Tô Minh Ngọc đã dịu xuống, liền thừa thắng xông lên nói, nếu không có em ở bên cạnh, anh cần gì phải mất công mất sức đi chinh phục Hàn Vũ Nặc, em đẹp hơn cô ta gấp trăm lần. Trên mặt Tô Minh Ngọc lộ ra vẻ tự đắc. Mặc dù không nói ra nhưng trong mắt cô, về nhan sắc Hàn Vũ Nặc thì không thể sánh bằng cô. Hơn nữa cô còn trẻ hơn Hàn Vũ Nặc, khi theo Trương Dịch vẫn còn là gái trinh. Nghĩ như vậy, dường như Trương Dịch thực sự không có lý do gì để theo đuổi Hàn Vũ Nặc cả. Tô Minh Ngọc là một tay buôn bán giỏi nhưng vì dành quá nhiều tâm trí vào việc kinh doanh nên trong chuyện tình cảm cô chỉ là một tờ giấy trắng. Cô sẽ không hiểu rằng đối với đàn ông, người phụ nữ tốt nhất mãi mãi là người mà họ chưa từng ngủ cùng. Vì vậy, Trương Dịch nói một tràng lời ngon tiếng ngọt, thực sự khiến cô nguôi giận không ít, thậm chí còn thực sự cho rằng Trương Dịch làm như vậy là vì sự phát triển của tập đoàn. Thật không? Cô nhìn Trương Dịch hỏi. Thật 100%, còn thật hơn cả vàng thật. Trương Dịch thề thốt. Biểu cảm của Tô Minh Ngọc lập tức trở nên dịu dàng hơn nhiều. Mặc dù cô ta không hoàn toàn tin lời Trương Dịch nhưng khi Trương Dịch ôm cô, nói ra nhiều lời đường mật như vậy, Tô Minh Ngọc lập tức chìm đắm vào đó. Tiếp theo, Trương Dịch lại vừa dỗ dành vừa lừa gạt, cuối cùng cũng khiến cô cười. Các thương gia đến gần hết rồi, chỉ còn khoảng mười mấy phút nữa là buổi họp thương hội bắt đầu. Lúc này người khởi xướng buổi họp thương hội, quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, Viên Chí Quốc mới vừa đến hiện trường. Xin lỗi mọi người, tôi vừa mới bận xong việc mới đến được, để mọi người chờ lâu rồi. Viên Chí Quốc vừa đến hiện trường liền cười xin lỗi mọi người. Là chủ nhà, lẽ ra ông ta nên đến sớm hơn nhưng hôm nay vừa hay gặp phải một số việc phải xử lý nên mới xuất phát muộn nửa tiếng. Mọi người vội vàng nói, không có gì, không có gì, bí thư Viên khách sáo quá rồi. Chúng tôi cũng vừa mới đến. Viên Chí Quốc bận trăm công nghìn việc, ở vị trí quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, bản thân ông ta đã có rất nhiều công việc cần xử lý. Hơn nữa, ông ta cũng là một người nổi tiếng là cùng công việc nên việc đến muộn một chút cũng nằm trong dự đoán của mọi người. Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc cũng vội vàng đi tới, chào hỏi Viên Chí Quốc. Vài người đều là những nhân vật số 1 số 2 trong giới thương mại thành phố Thiên Hải, sau khi họ xuất hiện, những người khác đều rất tự giác lui sang một bên. Viên Chí Quốc thấy Trương Dịch cũng rất vui. Lúc đầu, ông ta đã quyết định cược một ván vào tập đoàn Thịnh Thế của Trương Dịch có thể làm nên chuyện lớn. Sau đó cũng tích cực bảo lãnh với ngân hàng để họ cho tập đoàn Thịnh Thế vay vốn. Theo kế hoạch của ông ta, khoản đầu tư này có thể phải mất 7-8 năm mới có thể thấy được lợi nhuận. Rốt cuộc, muốn làm lớn một doanh nghiệp dưới sự che phủ của những ông lớn không phải là chuyện đơn giản. Nhưng ai mà ngờ được, Trương Dịch chỉ mất 2-3 tháng đã khiến ông ta nhìn thấy tiềm năng kinh ngạc của Tao Bao. Bây giờ mỗi lần đi họp ở tỉnh Giang Nam, lãnh đạo đều dùng giọng điệu ngưỡng mộ, khen ông ta có ánh mắt. Có thể nói, về mảng thương mại điện tử này, Trương Dịch hiện tại coi như là được Viên Chí Quốc nâng đỡ. Trương Dịch làm càng tốt, thành tích của Viên Chí Quốc càng rực rỡ. Tiểu Trương à, dạo này công việc kinh doanh của tập đoàn cậu ngày càng lớn nhỉ? Tao Bao vừa mới làm lớn mạnh,
lại bắt đầu làm thêm mảng kinh doanh mới rồi à? Viên Chí Quốc và Trương Dịch rất tự nhiên trò chuyện với nhau. Những người khác chỉ có thể đứng nhìn, bởi vì buổi họp thương hội Trung thu năm nay, ai là nhân vật chính thì không cần phải nói cũng biết. Những năm trước, tập đoàn Thịnh Thế đã là lớn nhất, năm nay Trương Dịch lên nắm quyền, đưa ra một loạt chính sách, càng khiến quy mô của tập đoàn Thịnh Thế mở rộng gấp mấy lần. Trương Dịch cũng rất khiêm tốn nói, đều nhờ sự nâng đỡ của ông, nếu không thì tôi lấy đâu ra nhiều vốn để phát triển chứ. Ngân hàng Hoa Dân bên kia đã nâng hạn mức cho vay không thế chấp từ 300 tỷ lên 600 tỷ, gấp đôi hoàn toàn. Điều này trong lịch sử thương mại Hoa Hạ là vô cùng hiếm thấy. Mà như vậy, Trương Dịch có thể nhanh chóng hoàn thành việc mở rộng doanh nghiệp của mình. Dù sao cũng là tiền ngân hàng cho, không dùng thì phí. Viên Chí Quốc gật đầu, mô hình phát triển thương mại hiện tại của cậu đã khác với Amazon rồi, nhưng mà mô hình này rất tốt. Bởi vì cậu không chỉ tự mình kinh doanh, mà còn kéo theo sự phát triển của nhiều ngành công nghiệp ở khu vực xung quanh. Ông ta khô khan tay, trên khuôn mặt đầy nếp nhăn lộ ra một nụ cười vui vẻ. Tôi nghe nói, mười mấy huyện xung quanh thành phố Thiên Hải đều đang làm thương mại điện tử. Hơn nữa những người dân làng đó cũng kiếm được không ít tiền. Dự kiến GDP năm nay có thể tăng gấp 2-3 lần, cậu làm việc này rất tốt. Viên Chí Quốc ủng hộ Trương Dịch không chỉ vì tập đoàn của hắn có thể làm nên chuyện lớn, giá trị thị trường tăng bao nhiêu mà là vì một khi thương mại điện tử phát triển, nó sẽ giống như hiệu ứng domino tạo thành phản ứng dây chuyền, mang lại lợi ích to lớn cho khu vực xung quanh. Hiện tại quy mô của Taobao vẫn chưa mở rộng hoàn toàn ra toàn quốc, vì vậy tỉnh Giang Nam là nơi được hưởng lợi lớn nhất. Mà trong tỉnh Giang Nam, khu vực xung quanh thành phố Thiên Hải cũng là nơi đầu tiên được hưởng lợi nhuận. Thấy bố vợ cười hài lòng với mình như vậy, trong lòng Trương Dịch cũng rất vui. Ông ta vẫn chưa biết chuyện của Viên Vũ Nghiên, bà. Nếu không thì với tính khí của ông già này, có khi sẽ trực tiếp cầm súng bắn chết mình. Vì vậy, bây giờ Trương Dịch phải cố gắng xây dựng mối quan hệ tốt với ông ta, để lại ấn tượng tốt. Như vậy, sau này khi mọi chuyện bại lộ, bản thân hắn cũng không đến nỗi không có cơ hội mở miệng, bị ông ta trực tiếp bắn chết. Bí thư Ngụy, ông nói vậy là quá khách sáo rồi. Tôi Trương Dịch chính là người nông thôn lớn lên ở vùng ngoại ô thành phố Thiên Hải. Bây giờ bản thân phát triển tốt rồi, đương nhiên không thể quên cội nguồn. Tiền của một người kiếm được nhiều rồi, tiền không còn là tiền nữa, mà là trách nhiệm. Bây giờ mỗi ngày tôi đều nghĩ cách dùng tiền của mình để đóng góp cho đất nước và xã hội. Ngày đêm suy nghĩ, có khi mất ăn mất ngủ. Trương Dịch xúc động nói. Nghe Trương Dịch nói ra những lời này, rõ ràng là đã chạm đến tâm sự của Viên Chí Quốc. Ông ta say mê với công việc, những năm gần đây, tâm sự lớn nhất chính là phát triển kinh tế khu vực, cải thiện đời sống nhân dân, nâng cao GDP. Hôm nay, người đứng đầu doanh nghiệp số 1 thành phố Thiên Hải nói với ông ta những lời này, khiến ông ta cảm thấy mình đã gặp được tri kỷ. Nói hay lắm, nếu tất cả các doanh nhân ở thành phố Thiên Hải của chúng ta đều có thể giống như cậu thì sự phát triển trong tương lai của thành phố Thiên Hải sẽ không thể nào đong đếm được. Viên Chí Quốc và Trương Dịch cùng nhau ngồi vào chiếc bàn ở vị trí đầu tiên trong hội trường. Những người ngồi ở chiếc bàn này đều không phải là người tầm thường, ngoài Viên Chí Quốc và Trương Dịch, Tô Minh Ngọc, Hàn Vũ Nặc, còn có 2 vị bộ trưởng và 3 người đứng đầu các doanh nghiệp lớn. Đây là lần đầu tiên Trương Dịch tham gia một buổi tụ họp của những người cấp cao trong một sự kiện lớn như thế này. Tuy nhiên, khi nghĩ đến việc bản thân mình đã là người đứng đầu ở thành phố Thiên Hải rồi nên không cần phải cố tình nói gì hay làm gì cả. Vì vậy, hắn chỉ úp mở đưa ra một vài ý kiến về vấn đề phát triển thương mại. Thật khéo, vấn đề chính được thảo luận trong năm nay chính là làm thế nào để tận dụng mô hình mới của Taobao và Meituan để thúc đẩy nền kinh tế của thành phố Thiên Hải. Vì vậy, những gì Trương Dịch nói đều rất có lý. Tất nhiên, hắn đã giấu đi không ít thứ thực sự có giá trị, không đến mức tiết lộ con đường làm giàu. Bữa tiệc rượu này kéo dài hơn 2 giờ. Tiểu lượng Viên Chí Quốc không tệ, nhưng là cũng không có uống quá nhiều. Bởi vì dựa theo lời ông nói, tối về còn có 2 cái văn kiện cần xem xét. Bởi như vậy, mọi người cũng không tiện mời uống thêm. Bản thân Trương Dịch không thích uống rượu cùng người không quen, cũng liền lười uống. Đợi đến tiệc rượu náo nhiệt, ngược lại là có mấy ông chủ có quan hệ thân thiết với tập đoàn Thịnh Thế tới mời rượu. Tôi đủ rồi, mọi người tùy ý đi. Nội tâm những ông chủ kia đều biết chừng mực, làm sao dám mời rượu Trương thật. Bình thường bọn họ đều tự rót một ly đầy, uống một hơn hết sạch, sau đó Trương Dịch tượng trưng uống một chút là xong. Hôm nay uống rượu đều là lấy cớ, chủ yếu là cho mọi người một cơ hội trao đổi, nói chuyện làm ăn. Tuy nhiên Trương Dịch cũng không có gì hứng thú đối loại chuyện này, bởi vậy đợi đến sau khi Viên Chí Quốc rời đi bèn gọi Tô Minh Ngọc, dự định rút lui. Đi vào bên trong gara, lên xe. Lúc này chung quanh đã không có những người khác, Tô Minh Ngọc mới đột nhiên chủ động đưa tay ôm cổ Trương Dịch. Sau đó, cắn một cái lỗ tai của hắn. Úi chà! Cô dùng sức vừa vặn, không phải quá mạnh nhưng cũng không nhẹ,
hiển nhiên là muốn trừng phạt Trương Dịch nhưng lại không nỡ. Trương Dịch bị đau, tuy nhiên cũng không đau quá, lại cố ý giả vờ như rất đau, kêu to lên, ôi ôi, đau chết mất, nhẹ thôi em. Tô Minh Ngọc thấy thế ánh mắt lộ một tia hưng phấn, hàm răng cắn nhẹ lên vành tai Trương Dịch, đắc ý nói, hừ, ai bảo anh hôm nay dám dụ dỗ những cô gái khác trước mặt em. Trương Dịch oan ức nói, trời đất chứng giám, rõ ràng đều là những cô gái khác khác đang dụ dỗ anh, có bao giờ cần anh chủ động đâu. Tô Minh Ngọc tức giận nói, anh còn giả vờ. Đừng tưởng em không biết, hôm nay anh còn chạy vào nhà vệ sinh nữ. À, bị em phát hiện rồi à? Không chỉ có mình em đâu, rất nhiều người đều nhìn thấy. Hừ, danh tiếng của Trương Dịch, tổng giám đốc Trương của anh coi như nổi tiếng rồi. Vậy mà lại vào nhà vệ sinh nữ trong một hội nghị thương mại quan trọng như thế này, nguyên 1 tiếng đồng hồ mới đi ra. Vừa nãy ở trong hội trường, Tô Minh Ngọc không tiện nhắc đến những chuyện này, để lại chút thể diện cho Trương Dịch. Bây giờ cô không nương tay nữa rồi. Trương Dịch sờ cằm, thì ra là vậy, chẳng trách những người đàn ông khác nhìn thấy anh đều đầy vẻ kính nể, còn phụ nữ thì thèm khát anh. Em giận rồi. Tô Minh Ngọc lại nói như một đứa trẻ con đang giận dỗi. Nhưng với sự hiểu biết của Trương Dịch về Tô Minh Ngọc, nếu cô thực sự tức giận thì tuyệt đối sẽ không như thế này. Mà là sẽ không nói một lời, không thèm để ý đến hắn. Khóe miệng Trương Dịch hơi cong lên, nếu như vậy thì tốt quá rồi. Hắn quay lại ôm Tô Minh Ngọc, "A Ngọc, em đừng nghi ngờ anh. Tất cả đều là vì công việc, vì tương lai của tập đoàn. Em yêu công việc như vậy, hẳn là có thể hiểu cho anh chứ. Vì công việc mà có thể vào nhà vệ sinh trong một sự kiện quan trọng như vậy với Hàn Vũ Nặc sao? Ôi, sao anh lại ở đây thế?" Tô Minh Ngọc đang muốn trút giận, đột nhiên phát hiện đôi bàn tay to lớn của Trương Dịch đã luồn vào trong váy cô, ngay lập tức hét lên một tiếng. Lưu Tử Hào đang lái xe không nói một lời, mở cửa bước xuống, sau đó tận tụy đặt 2 tay ra trước, cảnh giới cho hai người. Có câu nói hay, không có người phụ nữ nào mà không thể dùng vũ lực khuất phục, nếu không được thì làm nhiều lần. Trải qua một trận chiến gian khổ, cuối cùng Trương Dịch cũng khiến Tô Minh Ngọc khuất phục. Điều này khiến hắn vô cùng cảm thán, cuốn thuần dương tâm kinh, mà hệ thống ban cho mình quả thực có chút tác dụng. Cuốn bí kíp của đạo gia này có thể khiến người ta tràn đầy năng lượng, hơn nữa khi chiến đấu không những không tổn hại đến cơ thể mà còn có thể kéo dài tuổi thọ, thật sự là phúc âm cho đàn ông. Thực ra Tô Minh Ngọc đã sớm biết, Trương Dịch là một kẻ trăng hoa. Chỉ là đến bây giờ, cô đã hoàn toàn bị tài năng kinh doanh của Trương Dịch chinh phục, vì vậy mặc nhiên chấp nhận sự trăng hoa của hắn. Không còn cách nào khác, đàn ông có tiền thì có mấy ai không trăng hoa. Cho dù là gay thì bên cạnh cũng phải có vài người bạn trai. Chỉ cần trong lòng Trương Dịch vẫn còn cô, địa vị của cô vẫn vững chắc, Tô Minh Ngọc sẽ nhắm một mắt mở một mắt. Sau khi xong việc, Trương Dịch hạ cửa sổ xe, Tử Hào, lái xe. Lưu Tử Hào nhìn Trương Dịch bằng ánh mắt ngưỡng mộ, giơ ngón tay cái với anh, sau đó mới chạy về xe, khởi động xe. Rời khỏi bãi đậu xe, lên đường. Lúc này, rất nhiều người đã lần lượt rời đi. Hôm nay đến đây, hầu hết các ông chủ đều đã say. Không còn cách nào khác, chuyện trên thương trường đều được bàn bạc trên bàn nhậu. Đàm phán thành công thì uống, đàm phán không thành thì càng phải uống. Trương Dịch là người trẻ tuổi không thích kiểu này nhưng những người làm ăn kinh doanh lại là thế hệ thịnh hành văn hóa nhậu nhẹt. Chiếc Rolls Royce màu bạc trắng từ từ tiến về phía trước. Trên xe, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc nói chuyện cười đùa. Gần đây anh học được một bộ thủ pháp massage kỳ diệu, có thể giúp người ta lưu thông khí huyết. Đặc biệt là đối với những vùng mỡ nhiều, hiệu quả rất tốt. Tô Minh Ngọc nghe xong, xấu hổ đánh nhẹ hắn một cái. Anh hư quá, em đã thấy nó quá lớn rồi, cần gì phải dùng đến. Ai ra, thì sao nào, sau này chúng ta sinh nhiều con một chút. Biết đâu em sinh 3, lúc đó mới thấy cái lợi của việc lớn. Những lời tình tứ giữa những người yêu nhau, luôn mang theo chút thú vui phòng the. Đột nhiên, chiếc Rolls Royce dừng phát lại, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc đang trêu đùa cũng không khỏi ngả người về phía sau. Tử Hào, có chuyện gì vậy? Trương Dịch cau mày hỏi. Lưu Tử Hào lập tức quay đầu lại nói, thưa công tử, phía trước có một gã say rượu nôn đầy đường. Vô dụng thế sao? Trương Dịch nghe vậy, hạ cửa sổ xe xuống, thò đầu ra nhìn. Phía trước là một ngã ba, những chiếc xe từ bên cạnh đi tới đều dừng lại ở đó. Có vẻ như một người đàn ông vừa xuống xe đang cúi gập người bên vệ đường, nôn thốc nôn tháo. Đằng sau, một người trông như vệ sĩ đang vỗ lưng cho hắn ta. Thật là đồ bỏ đi. Trương Dịch cười khẩy. Uống không được thì không biết chuẩn bị trước, nếu để người ta nhìn thấy thì mất mặt cả thành phố Thiên Hải mất. Lưu Tử Hào mở cửa xuống xe, hét về phía bên kia, làm phiền nhường đường một chút. Nghe thấy có người nói chuyện, người thanh niên đang vỗ lưng cho gã say rượu quay đầu lại nhìn.
Ban đầu sắc mặt có chút không vui nhưng khi nhìn rõ đối phương là một chiếc Rolls Royce phiên bản cao cấp, biểu cảm lập tức trở nên cung kính hơn nhiều. Xin lỗi, tổng giám đốc của chúng tôi hơi không khỏe, tôi sẽ dìu ông ấy đi ngay. Trương Dịch vốn định rụt đầu về, nhưng khi nhìn thấy khuôn mặt của người này qua ánh đèn xe, sắc mặt hắn đột nhiên trở nên vô cùng khó coi. Trong nháy mắt, vô số ký ức đã bị lãng quên ùa về trong đầu. Tào Kim. Trương Dịch từng chữ một đọc tên người này, ánh mắt sắc bén như dao. Đêm tối đen như mực. Trong một con hẻm nhỏ gần trường trung học số 1 huyện Linh Quỳ, tiếng cười nhạo, chửi mắng và đấm đá vang lên. 7-8 học sinh cấp 3 vây quanh một thiếu niên, ra sức đá đánh. Thiếu niên co ro người lại, cố sức bảo vệ đầu mình, tránh để những chỗ hiểm bị đánh trúng. Nhưng dù vậy, phải chịu đựng những cú đánh liên tục của 7-8 học sinh cấp 3 khiến toàn thân cậu ta đau đớn, thậm chí không còn sức đứng dậy. Đủ rồi, dạy cho nó một bài học là được rồi. Lúc này, phía sau truyền đến một giọng nói lười biếng. Những học sinh cấp 3 này mới dừng tay, rồi cùng nhìn về phía bóng người đang ngồi trên xe máy. Dưới đám mây đen, mặt trăng ló ra một tia sáng, chiếu vào khuôn mặt của học sinh cấp 3 trên xe máy. Cậu ta để tóc dài màu đen, vẻ mặt lưu manh ẻo lả. Trên người mặc toàn đồ hiệu đắt tiền, tay còn kẹp một điếu thuốc lá hoa tử rất đắt đối với học sinh cấp 3. Trương Dịch, tao muốn con đàn bà Thẩm Lộ Lộ này. Đã nói tử tế với mày mà mày không biết điều, vậy thì đừng trách anh em tao không nể mặt. Thiếu niên bị đánh từ từ buông tay, để lộ khuôn mặt điển trai. Học sinh cấp 3 tóc dài nhìn thấy khuôn mặt này thì tỏ ra ghê tởm. Chết tiệt, đẹp trai thì ghê gớm lắm à, tao ghét nhất cái mặt mày. Ngay lập tức, có một tên đàn em nịnh nọt nói, anh Kim, có cần em rạch mặt nó không? Học sinh cấp 3 tóc dài cau mày, mày ngu à? Thằng này là bảo bối của chủ nhiệm lớp chúng ta. Hừ, mấy bà mãn kinh thích mấy thằng mặt non choai này nhất. Nếu mặt nó bị thương, mấy anh em chúng ta cũng xui xẻo. Tào Kim nhìn Trương Dịch đang nằm trên mặt đất, từ trên cao nhìn xuống, vẻ mặt khinh thường và chế giễu. Hôm nay chỉ cho mày một bài học thôi, nhớ lấy, từ hôm nay trở đi, Thẩm Lộ Lộ là đàn bà của tao, Tào Kim này. Mày đẹp trai thì sao, tao có tiền, chỉ cần có tiền, tao theo đuổi được đứa con gái nào trong trường này. Thẩm Lộ Lộ cũng không ngoại lệ, đợi đến lúc tao chơi chán nó, tao sẽ cho mày xem máu của nó, ha ha ha. Ký ức nhanh chóng ùa về trong đầu Trương Dịch. Hắn cau mày, mặt mày có chút méo mó. Đã 10 năm trôi qua, hắn vốn đã quên gần hết những ký ức đó, cũng không muốn nhớ lại nữa. Nhưng 10 năm sau, hắn lại gặp phải người đã sỉ nhục mình không thể nào quên được ở đây. Biểu cảm của Trương Dịch bị Tô Minh Ngọc nhìn thấy, cô vội vàng đến gần hỏi han, Trương Dịch, anh sao vậy? Có phải không khỏe ở đâu không? Không phải là sắp lên cơn không? Ôi, nếu không được thì hôm nay đừng làm nhiều lần như vậy. Trương Dịch xua tay, em nhầm rồi, hôm nay làm cả đêm với em anh cũng không sao. Chỉ là, anh hít một hơi thật sâu, đưa tay mở cửa xe, giờ anh có chút việc cần phải giải quyết gấp. Ngay khi bước xuống xe, hắn đã kìm nén sự căm hận và giận dữ trên khuôn mặt, thay vào đó là nụ cười hiền lành. Với chỉ số thông minh lên tới 200 như hiện tại, chỉ trong vòng 1 giây mở cửa xe, hắn đã nghĩ ra một kế hoạch trả thù hoàn hảo. Lúc này, đối với hắn, Tào Kim thực sự chỉ là kẻ có thể dễ dàng thu dọn. Chỉ cần hắn lên tiếng, hắn có thể khiến hắn ta mất việc ngay lập tức, thậm chí không thể tìm được việc làm ở bất kỳ công ty nào tại Thiên Hải. Nhưng, chỉ như vậy đã đủ chưa? Khiến hắn ta mất việc, chỉ khiến hắn ta sống nghèo khổ hơn một chút mà thôi. Hắn ta vẫn có thể đi buôn bán nhỏ, làm nhân viên quèn. Ngay cả khi Trương Dịch bỏ ra nhiều công sức khiến hắn ta không thể làm được những việc này, hắn ta vẫn có thể chọn rời khỏi Thiên Hải. Ít nhất là hiện tại, năng lực tài chính của Trương Dịch vẫn chưa đủ để ảnh hưởng đến mọi khu vực trên toàn quốc. Trương Dịch muốn hắn ta hoàn toàn tuyệt vọng, hối hận vì đã đến thế giới này. Vì vậy, bây giờ hắn không thể tức giận, không thể vội vàng nổi nóng. Muốn thực hiện một màn trả thù hoàn hảo nhất, muốn nhìn thấy kết cục khiến hắn phấn khích nhất thì phải học cách kiên nhẫn. Lúc này, Lưu Tử Hào đang nói chuyện với Tào Kim. Tào Kim cũng đang cố gắng để ông chủ của mình nhích sang một bên. Này, món ăn tối nay không ngon. Ông chủ say khướt ngẩng cổ, dùng ngón tay nhét chất nôn ở khóe miệng vào miệng, nếm thử một cách cẩn thận. Cảnh tượng này khiến Lưu Tử Hào cũng suýt nôn. Trương Dịch cười bước tới, hỏi, sao vậy? Gã say rượu và Tào Kim cùng nhìn sang. Lần đầu tiên nhìn thấy Trương Dịch, Tào Kim không nhận ra hắn là ai, chỉ cảm thấy có chút quen quen. Ngược lại, ông chủ say rượu kia, sau khi nhìn thấy khuôn mặt của Trương Dịch, cả người như được tiêm máu gà, đột nhiên phấn khích hẳn lên. Ôi, anh không phải là Trương Dịch tiên sinh sao? Trương Dịch cười gật đầu với ông ta,
sau đó lại bỏ qua ông ta, vẻ mặt vui mừng đi đến trước mặt Tào Kim, rồi ôm chầm lấy hắn ta. Ha ha ha, Tào Kim, không ngờ lại có thể gặp anh ở nơi này, thật là khéo quá. Tào Kim và ông chủ say rượu kia đều ngây người. Tào Kim tận mắt nhìn thấy vị tổng giám đốc trẻ tuổi trước mặt này bước xuống từ chiếc Rolls Royce, biết rằng hắn chắc chắn không phải người tầm thường. Mình từ bao giờ mà quen biết một người có địa vị như vậy. Còn gã say rượu kia càng kinh ngạc hơn, Trương Tổng, ngài quen biết cấp dưới của tôi sao? Trương Dịch buông Tào Kim ra, vẻ mặt vui mừng nói, không chỉ quen biết, hồi cấp 3 chúng tôi vừa là bạn học vừa là anh em tốt. Tào Kim càng thêm khó hiểu. Cái kia, thưa ngài nói với tôi là bạn học cấp 3. Nhưng tôi không nhớ là bên cạnh mình có người bạn học thành công như ngài. Trương Dịch vẫn cười tủm tỉm chưa nói gì thì gã say rượu bên cạnh đã sốt ruột. Ôi chao, Tào Kim, sao anh lại quên cả Trương Dịch tiên sinh chứ? Không ngờ nhỉ, bình thường anh chẳng có bản lĩnh gì, vậy mà lại là anh em tốt với tổng giám đốc của tập đoàn thịnh thế của chúng ta. Tôi thực sự phải nhìn anh bằng con mắt khác rồi. Sau khi nghe lời ông chủ mình nói, đầu óc Tào Kim như nổ tung. Hắn ta nhìn biểu cảm cười tủm tỉm của Trương Dịch, cảm thấy sau lưng mình lạnh toát. Trương Dịch, cái tên này sao hắn ta có thể quên được? Thời cấp 3, hắn đã làm gì Trương Dịch, trong lòng hắn ta rất rõ ràng. Bây giờ hắn đã phát đạt, liệu có phải là muốn đến trả thù mình không? Trương Dịch vỗ vai hắn, Kim Tử, bây giờ cậu làm gì thế? Không ngờ cậu cũng đến Thiên Hải, biết thế thì đã rủ cậu đi uống rượu rồi. Ông chủ say rượu tên là Ngô Hữu Tài, lúc này tuy say khướt nhưng khi nhìn thấy Trương Dịch, bản năng nịnh hót vẫn không thay đổi. Trương Tổng, thật là khéo quá, anh em của ngài lại là cánh tay đắc lực của tôi. Vậy thì, lần sau tôi sẽ bày một bàn, chúng ta cùng nhau uống vài ly, ngài thấy thế nào? Trương Dịch cười nói, hay là để hôm khác đi, hôm nay tôi phải đưa Minh Ngọc về. Lần sau, chắc chắn sẽ gặp lại. Nói xong, hắn mỉm cười quay người trở về. Nhìn Trương Dịch cứ thế mà đi, trong lòng Tào Kim trăm mối ngổn ngang, vừa mừng vừa lo. Trương Dịch, thằng nhóc nghèo hèn năm nào, sao bỗng dưng lại trở thành ông chủ giàu có nhất Thiên Hải vậy? May mà Trương Dịch chỉ chào hỏi đôi câu rồi lên xe đi mất. Điều này cũng khiến Tào Kim thở phào nhẹ nhõm. Nếu Trương Dịch thực sự là người của tập đoàn Thịnh Thế thì với thân phận của hắn, muốn khiến mình mất việc chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ cần Trương Dịch lên tiếng, hắn ta sẽ không bao giờ tìm được việc làm ở Thiên Hải nữa. Nhưng Trương Dịch chẳng nói gì, cứ thế mà rời đi khiến Tào Kim tạm thời thở phào. Kim Tử, lợi hại thật. Tổng giám đốc Ngô cười tủm tỉm giơ ngón tay cái với hắn. Ha ha ha. Tào Kim đỡ tổng giám đốc Ngô, tôi đưa ông về nhé. Tào Kim là giám đốc bán hàng dưới quyền tổng giám đốc Ngô nhưng công việc làm chỉ ở mức trung bình. 2 năm nay, ngành rượu không mấy khởi sắc, thành tích của hắn ta cũng không được tốt lắm, thậm chí còn bị tổng giám đốc Ngô bắt làm tài xế tạm thời. Trên đường đi, Tào Kim lái xe, còn tổng giám đốc Ngô được nói chuyện với Trương Dịch, vui mừng khôn xiết. Mượn hơi men, ông ta bắt đầu hỏi Tào Kim về mối quan hệ giữa hắn ta và Trương Dịch. Kim Tử, cậu đúng là gặp được quý nhân phù trợ rồi. Trương Dịch là người giàu nhất Thiên Hải, chỉ cần có chút quan hệ với hắn, sau này đảm bảo sẽ thăng quan tiến chức. Cậu nhớ cái, hôm nay là ai ấy nhỉ? Trước đây đã từng chăm sóc hắn, sau đó hắn trực tiếp ném cho 300 triệu, còn nói sau này sẽ bảo vệ hắn ta. He, Kim Tử, bình thường tôi đối xử với cậu không tệ chứ. Sau này cậu phải thường xuyên qua lại với Trương Tổng, kéo thêm chút thành tích và đầu tư cho công ty của họ nữa. Tào Kim chỉ biết cười trừ. Một bên vô tình lái xe, trong đầu hắn ta cũng nhớ lại chuyện thời cấp 3. Hắn ta và Trương Dịch học cùng lớp cấp 3. Nhà hắn ở huyện có chút tiền, học trường cấp 3 số 1 của huyện đều là nhờ quan hệ. Nhờ điều kiện kinh tế gia đình, hắn ta rất hào phóng ở trường cấp 3, đương nhiên cũng kết giao được một nhóm anh em. Không nói gì khác, thời cấp 3 hắn ta cũng được coi là một tên côn đồ có tiếng trong trường. Còn Trương Dịch nhà nghèo nhưng thành tích lại rất tốt. Vì vậy, ngay từ khi mới vào lớp, Tào Kim đã cố tình dùng một số lợi ích để kéo Trương Dịch về phía mình. Mục đích không ngoài gì là để Trương Dịch có thể làm phao cho hắn ta trong các kỳ thi. Hai người, một người có tiền, một người có thành tích, cũng coi như là bù trừ cho nhau. Cho nên lúc đầu, mối quan hệ của hai người thực sự tốt trong một thời gian. Nhưng sau đó, sự xuất hiện của một người phụ nữ đã khiến mối quan hệ của họ tan vỡ. Hoa khôi của trường Thẩm Lộ Lộ, bạn gái của Trương Dịch, đồng thời cũng là người mà Tào Kim để mắt tới. Con gái thời cấp 3 rất ngây thơ, thích một người không phải vì tiền. Vì vậy, cô ấy đã thích Trương Dịch đẹp trai, học giỏi. Nhưng con gái thời cấp 3 lại ngây thơ đáng yêu, chỉ cần dùng một chút tiền là có thể khiến họ khuất phục. Tiền chính là chìa khóa vạn năng đến từ xã hội người lớn. Tào Kim lăn lộn trong xã hội,
tiếp xúc với đủ loại người. Vì vậy, hắn ta đương nhiên học được cách đánh vào điểm yếu này. Thế là, hắn ta bắt đầu dùng tiền để cướp người phụ nữ của Trương Dịch. Diễn biến sau đó giống hệt như trong tiểu thuyết học đường, hắn ta dễ dàng chiếm được một cô gái ngây thơ vô tri. Thậm chí, lúc đầu Thẩm Lộ Lộ còn mơ mơ hồ hồ để hắn ta chiếm đoạt thân thể. Sau đó, Trương Dịch biết chuyện này, liền đỏ mắt đi tìm Tào Kim liều mạng. Nhưng kết quả là, hắn ta bị Tào Kim sỉ nhục một trận tơi bời. Tào Kim đánh hắn ta một trận như tử, thậm chí còn cười híp mắt lấy khăn tay dính máu của Thẩm Lộ Lộ ra khỏi túi, ném vào mặt hắn để hắn ngửi. Kể từ đó, Trương Dịch không có một ngày nào yên ổn ở trường cấp 3. Chỉ cần hôm nào Tào Kim không vui, nhìn thấy hắn trên đường là sẽ gọi người đến đánh một trận. Không có lý do gì cả, chỉ đơn giản là nhìn thấy hắn là tức nên đánh, chỉ đơn giản là dẫn theo bạn gái đi chơi net, nhìn thấy con chó bại trận năm xưa, để thể hiện sức mạnh của mình nên đánh, chỉ đơn giản là rảnh rỗi không có việc gì làm nên đánh. Bạo lực học đường sẽ khiến người ta nghiện. Cha mẹ của Trương Dịch đều là nông dân không biết chữ, vì vậy khi đó Trương Dịch bị bắt nạt cũng không nói với gia đình. Bởi vì hắn biết, cha mẹ mình không có khả năng chống lại cha mẹ của Tào Kim, những người có tiền có thế. Vì vậy, hắn chỉ biết nghiến răng chịu đựng cho đến khi tốt nghiệp, rồi mới thoát khỏi biển khổ. Còn Tào Kim thì sao? Đến khi hắn ta lên đại học, hoặc sau này về quê nhậu nhẹt với đám bạn xấu, hắn ta vẫn sẽ lôi Trương Dịch ra để sỉ nhục một trận. Này, các anh còn nhớ cái thằng ngốc bị chúng ta đánh đập hàng ngày không? Ha ha ha, nó đúng là đồ bỏ đi. Tao đã đưa cho nó xem máu lần đầu của Thẩm Lộ Lộ, nó tức quá định đến đánh tao. Kết quả lại bị mấy anh em chúng tao đánh cho một trận tơi bời. Sao nó ngu thế nhỉ? Nhưng cũng nhờ có nó, ngày xưa chúng ta mới chơi vui thế chứ. Từng chuyện một hiện về trong đầu, rồi liên hệ với Trương Dịch tươi cười mà hắn ta nhìn thấy hôm nay, Tào Kim liên tục nuốt nước bọt. Bây giờ hắn ta cảm thấy hơi sợ và rất khó chịu. Bởi vì bây giờ hắn ta không còn là tên học sinh côn đồ năm xưa nữa. Sau này, nhờ quan hệ gia đình mà hắn ta cũng vào được một trường đại học, ra trường tìm được việc là, lại cưới được hoa khôi của trường cấp 3, cuộc sống nhỏ của hắn ta rất viên mãn. Hắn ta phải cố gắng kiếm tiền mỗi ngày để nuôi sống cả gia đình. Lúc này, điều hắn ta sợ nhất chính là cuộc sống của mình có sự thay đổi lớn. Nếu Trương Dịch thực sự khiến hắn ta mất việc thì hắn ta phải đối mặt với vợ con như thế nào? Hy vọng hắn ta có thể quên chuyện quá khứ đi, dù sao cũng đã 10 năm trôi qua rồi. Tào Kim lau mồ hôi trên mặt, cố gắng tự an ủi mình. Sau khi đưa Tổng Giám đốc Ngô về biệt thự của ông ta, Tào Kim mới lái xe về nhà. Sau khi mở cửa phòng, lập tức từ trong nhà chạy ra một cô bé xinh xắn đáng yêu, đôi mắt to tròn mở to, nhào vào chân hắn, sau đó ngửa cổ lên gọi, à. Nhìn thấy cô con gái đáng yêu 3 tuổi của mình, Tào Kim vô cùng dịu dàng và cưng chiều, đưa tay bế cô bé lên. Đóa đóa của ba, có nhớ ba không? Vâng, nhớ ạ. Đóa đóa ngọt ngào đáp. Từ trong bếp truyền đến tiếng xào rau, một người phụ nữ thò đầu ra, khuôn mặt xinh đẹp tràn đầy dịu dàng, "Chồng à, anh về rồi à? Cơm đã nấu xong rồi, chỉ còn thiếu một món thịt kho tàu nữa thôi." Nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp này, trên mặt Tào Kim lại hiện lên một tia do dự. Thẩm Lộ Lộ, hoa khôi của trường cấp 3 năm xưa, cuối cùng cũng bị hắn ta cưới về tay. Thẩm Lộ Lộ bưng một đĩa thịt kho tàu, bụng to đi tới. Bụng cô hơi tròn, bên trong đang mang một sinh linh nhỏ 3 tháng tuổi. Tào Kim vội vàng đặt đóa đóa xuống, nhận lấy đĩa thịt kho tàu, "Anh đã nói rồi mà, bây giờ em đang mang thai. Việc nhà không cần em làm nữa, đặt đồ ăn ngoài đi." Thẩm Lộ Lộ cười nói, "Em nào có yếu đuối như vậy chứ? Hơn nữa anh bận rộn như vậy, em ở nhà không làm gì cả thì thành ra sao?" Tào Kim lấy một lon bia từ trong tủ lạnh ra, nghĩ đến chuyện xảy ra tối qua, trong lòng có chút không thoải mái. Gặp được Trương Dịch, thấy hắn bây giờ sống tốt như vậy, trong lòng hắn ta không khỏi có cảm giác khó chịu, thậm chí còn có một điềm báo không lành. Thẩm Lộ Lộ nhạy bén phát hiện ra sự bất thường của chồng, vội vàng hỏi, "Sao vậy, hôm nay làm việc mệt lắm sao?" Tào Kim nhìn người vợ xinh đẹp của mình, còn có cô con gái đáng yêu Đóa Đóa. Hắn ta hít một hơi thật sâu, một hơi uống cạn nửa lon bia. "Không có gì, chỉ là làm tài xế cho lãnh đạo, đi họp thôi mà." Hắn ta nói. Nhưng nhìn biểu cảm của anh, có vẻ như đã xảy ra chuyện gì khiến anh không thoải mái. Thẩm Lộ Lộ nhạy bén nói. "Ha ha ha, thật sự không có chuyện gì lớn." Tào Kim cười cố gắng che giấu. Thẩm Lộ Lộ thấy vậy, biết Tào Kim không muốn nói nên không hỏi nữa, chỉ dùng đũa gắp cho hắn mấy miếng thịt kho tàu. "Nào, mới ra nồi, anh nếm thử xem." Tào Kim không động đũa. Hình ảnh của Trương Dịch hôm nay cùng với chuyện 10 năm trước cứ quanh quẩn trong đầu hắn, rất nhanh đã chồng chéo lên nhau. "Lộ Lộ, em còn nhớ Trương Dịch không?"
Hắn ta gắp một miếng thịt kho tàu, vô tình hỏi. Thẩm Lộ Lộ vừa nghe đến cái tên này, ánh mắt cũng khựng lại một giây, sau đó mới vén tóc ra sau tai, vô tình nói, anh nói là bạn học cấp 3 của chúng ta đúng không? Thật là, lâu như vậy rồi anh còn nhắc đến hắn làm gì? Không có gì, chỉ là đột nhiên nghĩ đến người này. Tào Kim không tiếp tục chủ đề này nữa, lặng lẽ uống hết một lon bia. Sáng hôm sau, hắn ta vẫn lái xe đi làm như thường lệ. Sau khi đến văn phòng, thư ký của Tổng Giám đốc Ngô là Tiểu Lưu mặc một bộ đồ bó sát đi đến chỗ làm việc của hắn ta. Trưởng phòng Tào, Tổng Giám đốc Ngô bảo anh qua đó một chuyến. Tào Kim nghe vậy, nhớ đến lời hai người nói trên xe tối qua. Kim Tử, sau này anh phát đạt rồi thì đừng quên anh em nhé. Yên tâm, sau khi về, sẽ thăng chức tăng lương ngay, chúng ta không bạc đãi anh đâu. Lòng Tào Kim bỗng chốc vui mừng. Không ngờ gặp được tên đó, vậy mà còn có thể mang lại may mắn cho mình. Trương Dịch, xem ra chuyện trước kia hắn đều quên rồi. Nói cũng đúng, lúc đầu tôi đối xử với hắn cũng khá tốt. Hắn ta phấn khích đứng dậy, vội vàng theo thư ký Lưu đến văn phòng Tổng Giám đốc Ngô. Vào phòng, hắn ngồi xuống chiếc ghế đối diện,